Anh nhớ em quá đi. Cứu tôi. Lại đây nào. Lại đây đi. Cứu tôi. Lại đây đi. Ai cho phép cậu vào đây? Đặt rượu xuống rồi cút ra ngoài đi. Cứu tôi. Tôi quen quản lý của các người đó. Nếu cậu còn muốn tiếp tục làm việc thì bớt lo chuyện bao đồng đi. Lại đây. Tôi không quan tâm ông quen ai, không được bắt nạt phụ nữ. Cậu chỉ là một tên phục vụ hàng, bớt giả làm anh hùng đi. Mau cút ra ngoài. Cậu cứ đợi đó đi. Cô ơi, cô cố chịu thêm chút nha. Tôi đưa cô đến bệnh viện ngay. Không kịp nữa rồi. Cô ơi, cô đây là... Dây chuyền của anh đặc biệt thật đó. Đây là thứ mẹ tôi tặng để cầu bình an cho tôi. Ê, không phải, cô ơi. Giờ không phải lúc nói chuyện này đâu. Cô... Nghe tin gì chưa? Hôm nay tưởng tổng sẽ đến thị sát đó. Tưởng tổng... Nè, anh nói tưởng tổng đệ nhất mỹ nhân kinh đô đó hả? Vậy thì chúng ta sắp được rửa mắt rồi. Nhất là cậu đó, Thích Hứa. Đến công trường bao năm nay mà vẫn chẳng thấy có cô bạn gái nào. Tôi không có hứng thú với người đẹp đâu. Tôi đang đợi một người rồi. Cậu đợi người hả? Đúng vậy. Nữ thần của tôi. Nữ thần của cậu liệu có đẹp bằng tưởng tổng không? Chẳng lẽ nữ thần mà cậu nói là tưởng tổng sao? Nữ thần của cậu ta sao có thể chứ? Tưởng tổng có tài sản chục tỷ sao vừa mắt cậu ta được? Đúng thật là... Nhìn kìa, nhìn kìa. Đẹp thiệt đó nha. Trời đất ơi, nhìn coi xinh đẹp quá trời. Đẹp quá đi mất. Bảo Bảo, đợi mẹ đi thị sát công trường xong sẽ đi đón sinh nhật cùng với con nhé, có được không? Mẹ ơi, con muốn ba cũng đến đón sinh nhật với con đi. Bảo Bảo ngoan, mẹ biết là con muốn gặp ba. Có điều mẹ vẫn chưa tìm thấy ba. Cho mẹ thêm chút thời gian, được không? Thế này, con hãy thử nghĩ xem, lát nữa khi thổi nến, con sẽ ước điều gì? Con hy vọng ba có thể sớm trở về bên cạnh con và mẹ đó. Mẹ nhìn kìa, là ba đó. Anh làm tiếp đi. Được. Mẹ ơi nhìn kìa, là ba đó. Ba ơi, bà Bảo. Đừng nghịch, đây là công trường không được làm loạn như vậy. Mẹ, giờ rồi con thực sự đã nhìn thấy ba kia mà. Bảo Bảo ngoan, mẹ biết là con rất nhớ ba. Thực ra, mẹ cũng rất nhớ ba con. Ba của con là siêu anh hùng của mẹ đó. Nếu năm đó không ba, có lẽ mẹ đã... Mẹ ơi, không phải mẹ nói người đeo sợi dây chuyền giống con thì chính là ba sao? Đúng vậy. Cho nên sau này con không được nhận ba bừa bãi đâu biết chưa nào. Nhưng mà người gì nãy thực sự có sợi dây chuyền giống hệt như con luôn mà mẹ. Người phục vụ rượu của phòng tôi hôm qua đang đâu rồi? Cô đang nói đến người làm thuê đó sao? Nghe nói hôm qua mẹ anh ta đột ngột hôn mê, nên là anh ta xin nghỉ việc rồi. Cái gì? Chẳng lẽ thực sự là nấy? Alo, Linda, là tôi. Viện phí của mẹ cậu không thể nợ thêm được nữa đâu. Phí công trường đã 3 tháng rồi chưa thanh toán lương đó. Xin anh cho tôi thêm chút thời gian. Bệnh viện không phải là nơi làm từ thiện. Vậy đi, ngày mai, chậm nhất là ngày mai, cậu nhất định phải gom đủ tiền viện phí cho mẹ mình. Alo.
Tưởng tổng có lệnh, hôm nay phải tìm được chồng cô ấy. Đó. Dạ, tưởng tổng, tôi tới liền. Nè nè, giám đốc Triệu. Khoản chi phí anh nói hôm qua sao hôm nay vẫn chưa thanh toán vậy? Hôm nay tôi không rảnh để ở đây lãng phí thời gian với cậu đâu. Mau tránh ra cho tôi. Giám đốc Triệu à, tôi thật sự đang cần tiền gấp mà. Tiền, chỉ biết có tiền thôi sao? Thích Hứa, sao anh với tôi chia tay 7 năm rồi anh vẫn nghèo hèn thế này chứ? Sao cô lại ở đây? Tôi với anh không giống nhau. Anh vẫn phải ở đây kiếm sống như một kẻ thấp kém. Còn tôi đã sớm được ngồi cười trên xe sang rồi. Ai đi làm mà chẳng phải vì kiếm tiền chứ. Được rồi, không có tiền đâu. Mau cút đi cho tôi. Nè, giám đốc Triệu, tôi xin anh đó. Tôi Anh xin làm anh gì đó. thế? Tránh ra, tôi xin anh đó giám đốc Triệu. Nè, anh Đưa đừng tiền động cho tay tôi đi. động chân. Buông ra. Người đông quá. Thả ra, tìm từng người một thì chậm quá rồi. Lập tức cho tập hợp tất cả công nhân. Bất kể thế nào, tôi nhất định phải tìm được anh ấy. Rõ. Hôm nay anh không thanh toán cho tôi Anh tránh ra. thì anh không được đi đâu hết. Anh buông ra đi. Tránh ra. Tưởng tổng. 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 Tưởng tổng thông báo tất cả công nhân công trường toàn bộ tập trung tại bãi đất trống. Dạ, chúng tôi qua ngay. Chúng tôi qua ngay. Hôm nay tưởng tổng của tập đoàn đích thân đến công trường thị sát. Nếu như vì anh mà đón tưởng tổng không chu đáo, anh có gánh nổi trách nhiệm này không? Tưởng tổng là người phụ nữ quyền lực số 1 kinh đô. Mấy cô tiểu thư danh giá trước mặt tưởng tổng đều là em gái hết á. Loại nghèo hèn như hắn lấy cái gì mà gánh vác? Không như anh là giám đốc dự án đích thân tưởng tổng tuyển chọn. Nghe rõ chưa hả? Nghe rõ rồi thì biến ngay đi. Tôi không đắc tội nổi với tưởng tổng. Nhưng nếu anh không thanh toán tiền lương cho tôi, hôm nay tôi sẽ đến trước mặt tưởng tổng làm loạn. Tôi muốn coi thử chủ tịch như cô ấy liệu có nợ tiền lương của công nhân không. Anh dám đe dọa chúng tôi sao? Tôi chỉ muốn bảo vệ quyền lợi của mình thôi. Được. Chẳng phải anh muốn tiền sao? Cho anh đó. Không phải anh muốn tiền sao? Quỳ xuống đất nhặt từng tờ một lên đi. Tôi nghe nói hắn còn một bà mẹ đang hôn mê, đang đợi tiền để cứu mạng đó. Nè. Nhặt thật sao? Tất cả qua đây cho tôi. Hôm nay tưởng tổng đích thân đến thị sát công việc. Tất cả liệu hồn mà lanh lẹ lên. Tất cả mọi người đây hết chưa? Vẫn còn một người chưa đến à? Thích Hứa. Tưởng tổng có vấn đề gì không? Tên nghe hay đó, nhưng nhân phẩm thì chả ra gì. Tôi đã nói tôi muốn tất cả mọi người phải đến ngay trước mặt tôi lập tức kia mà. Tôi sẽ cho người đi tìm tên Thích Hứa này tới liền. Anh chính là Thích Hứa đúng không? Đúng vậy. Nè, cái cười là ai vậy? Định làm gì? Cái cười là ai vậy? Lụm tiền xong rồi hả? Đàn ông rất dài vai rộng mà vì mấy đồng lẻ lại khúm núm như thế. Thích Hứa, anh không thấy xấu hổ, chứ tôi xấu hổ thay anh đó. Đây là thứ tôi đáng được giận. Có gì đâu phải xấu hổ chứ. Nói đi nói lại vẫn cứ là đồ nghèo kiết xác. Chắc là anh vẫn chưa biết nhỉ. Hôm nay tưởng tổng tập hợp mọi người ở đây là để tìm ba ruột cho con gái của mình. Cái bộ dạng nghèo hèn này của anh mà còn muốn đến gần tưởng tổng sao? Tôi thấy anh nên biến đi cho khuất mắt đó. Ba ruột sao? Sao thế?
Anh còn muốn làm ba của con gái Tưởng tổng, muốn làm chồng của Tưởng tổng à? Đúng là nực cười thật đó. Nếu không có gương thì có nước tiểu chứ. Sao không tự nhìn lại xem bản thân mình là cái loại gì đi? Dù Tưởng tổng có mù cũng chả để mắt tới hạng người giống như anh đâu. Theo như ý cô nói, thì trước đây cô bị mù sao? Anh nói cái gì? Hồi còn học đại học, cô là người đeo bám theo đuổi tôi đó. Anh yêu xem hắn kìa. Tôi bảo anh biến đi, có nghe thấy không? Là Tưởng tổng bảo mọi người tập trung ở đây. Giờ để Thích Hứa đi, liệu có ổn không? Thích Hứa đã bị đuổi việc rồi. Anh vẫn còn lởn giỡn ở đây, có phải là định ăn trộm cái gì không? Mấy người các người, dạy dỗ hắn cho hắn hoi vào, rõ. Nè, các người làm gì vậy? Ai còn dám nói giúp cho Thích Hứa thì cút cùng hắn luôn đi. Các người làm gì vậy? Tưởng tổng, tôi cảnh cáo anh, nếu làm hỏng việc của Tưởng tổng, tôi sẽ không để anh yên đâu. Tưởng tổng, Có chuyện gì? không có gì, chỉ là một tên nghèo muốn thừa cơ gây rối thôi. Cô chủ nhỏ, cô đừng có nhìn nữa. Loại người này mà nhìn nhiều, chỉ tổ bẩn mắt thôi. Với lại cái loại phế vật này chắc chắn không phải là người mà cô và Tưởng tổng muốn tìm đâu. Đúng vậy. Hồi đại học tôi từng yêu đương với anh ta. Đúng là một kẻ nghèo hèn. Lúc đó chúng tôi toàn ăn đồ bình dân, mặc đồ vỉa hè thôi. Nếu bản thân chú ấy không giàu có, nhưng vẫn sẵn sàng hy sinh vì cô, chứng tỏ đó là người đàn ông tốt. Là do cô chê nghèo ham giàu không biết trân trọng. Tưởng tổng, cô không biết đó thôi. Hắn biết hôm nay cô đến thị sát, nên mới cố tình đến đây để gây chuyện đó. Hắn rõ ràng là muốn thu hút sự chú ý của cô. Tiếc thay, có những kẻ sinh ra đã mang cái số nghèo hèn rồi. Dù có làm gì đi chăng nữa, cũng chẳng thay đổi được đâu. Kìa, Tưởng tổng, chúng ta không cần lãng phí thời gian với hạng người này. Tôi sẽ đuổi hắn đi ngay. Mau cút đi, đừng có mà lì lợm nữa. Đúng đó, người mà Tưởng tổng cần tìm tuyệt đối không phải là anh. Các người muốn tôi đi cũng được, nhưng phải trả tiền công 2 tháng đã nợ tôi. Ba ơi! Bà bảo con vừa nói gì vậy chứ? Mẹ ơi, đó. Bà bảo con làm sao thế? Con... Bà bảo cô chủ nhỏ, mau đến giúp tôi một tay. Bà bảo đừng làm mẹ sợ mà. Bà bảo Nghe nói cô chủ nhỏ hình như bệnh rất nặng. Tôi cũng nhớ là hình như thường nghe nói cô chủ nhỏ phải nằm viện. yếu ớt bệnh tật mà suốt ngày ra ngoài khoe khoang thôi. Chúng ta tránh ra chút đi, nếu không một khi xảy ra chuyện chắc chắn là trách nhiệm của chúng ta đó. Tưởng tổng, cô chủ nhỏ. Bảo bảo con thở đi, đừng làm mẹ sợ. Bảo bảo. Nào, hãy đặt cô bé xuống đất. Đặt xuống nào. Cô chủ thở lại rồi. Bảo bảo, mau đưa đi bệnh viện. Hắn thực sự đã cứu được cô chủ nhỏ sao? Xe của cô ở đâu? Ở đằng kia. Tưởng tổng, mặc kệ tôi, mau đưa bảo bảo đến bệnh viện trước. Dạ. Anh là cái thá gì mà đòi chạm vào cô chủ nhỏ? Cô chủ nhỏ là con gái duy nhất của tưởng tổng, người nối dõi của tưởng gia. Anh chỉ là kẻ vô dụng, đến sách giày cho cô chủ nhỏ cũng không xứng nữa. Không có gì quan trọng hơn mạng sống cả. Tưởng tổng, Anh tên gì? Thích Hứa. Một cái tên thấp kém thôi, không cần làm cô bẩn tay đâu. Cô yên tâm, tôi sẽ đuổi hắn đi ngay bây giờ. Trợ lý Thích, ngày mai nhớ đến tập đoàn nhận việc.
Lương mỗi tháng 20.000 tệ, mỗi tuần được nghỉ 2 ngày theo đúng chế độ. Không vấn đề gì chứ? Được, tất nhiên là được, tất nhiên là được. Tưởng tổng, tưởng tổng, hắn chỉ là một tên công nhân, sao mà xứng làm trợ lý cho cô chứ? Anh đây là đang dạy tôi làm việc sao? Tôi không dám. Về thu dọn đồ đạc của anh, mai không cần đến làm nữa. Tưởng tổng, tôi luôn tận tụy vì công ty mà, cô không thể đuổi việc tôi được. Dám đụng đến người của tôi thì đây chính là kết cục. Người của cô sao? Ngày mai đến công ty có báo tên tôi, nhớ đừng đến muộn. Được. Tưởng tổng, tưởng tổng, Tưởng tổng, tưởng tưởng tổng, tổng. tưởng tổng mà, tưởng tổng mà. Thích Hứa, anh có thể nói giúp tôi với tưởng tổng không? Anh xin giúp tôi với. Tôi là một kẻ vô dụng, tôi không xứng xin cho anh đâu. Thích Hứa, anh đừng có mà không biết điều. Cô có biết trợ lý là như thế nào không? Đó là vị trí dưới một người, nhưng trên ngàn người đó. Sau này Thích Hứa chính là tâm phúc của tưởng tổng. Cô ăn gan hùm hay sao mà dám bất kính với anh ấy? Còn không mau qua đây cùng tôi cầu xin Thích Hứa. Nếu không hai đứa mình sau này chỉ có nước ra đường thôi. Thích Hứa, tôi xin lỗi, đều là lỗi của tôi. Anh tha thứ cho tôi được không? Nếu mặt trước đây tôi từng là bạn gái anh, chắc anh không muốn thấy tôi phải sống khổ sở chứ. 7 năm trước chúng ta đã chia tay rồi. Mọi chuyện của cô không còn liên quan gì đến tôi nữa. Sau này hãy tự lo đi. Thích Hứa, Thích Hứa. Thích Hứa. Viện trưởng Thương, Bảo Bảo thế nào rồi? May mắn là có người đã thực hiện sơ cứu kịp thời. Cô cứ yên tâm, con bé không sao. Trợ lý Thích hôm nay thực sự rất ngầu. Phong thái vô cùng bình tĩnh luôn đó. Tôi nhớ là mẹ của Thích Hứa cũng đang nằm viện. Cô điều tra xem bà ấy đang ở viện nào. Dạ. Thích Hứa sao? Mẹ của Thích Hứa đang nằm viện ở chỗ chúng tôi đó. Dù bà ấy là mẹ nuôi của cậu ấy, nhưng bao năm qua cậu ấy vẫn luôn bên cạnh chăm sóc. Nói thật lòng, người có trách nhiệm và hiếu thảo như cậu ấy bây giờ hiếm gặp lắm. Cô đi đóng viện phí cho mẹ của Thích Hứa đi. Dạ. Hôm nay tuy là một phen hú vía, nhưng xét theo tình trạng sức khỏe của Bảo Bảo, phải nhanh chóng tìm được ba ruột của con bé để làm xét nghiệm tương thích. Ba ơi. Ba ơi. Ba ơi. Thích Hứa, anh tới đây làm gì? Đây là tập đoàn Tưởng Thị đó, không phải nơi anh nên đến đâu. Chẳng lẽ anh đến đây để đòi tôi tiền cấp dưỡng sao? Tôi đã nói rất rõ ràng rồi. Bây giờ tôi không mang họ Thích. Người đàn bà đó là mẹ nuôi của anh, không phải của tôi. Anh... Hôm nay tôi không phải đến để tìm anh. Anh không tìm tôi thì có thể tìm được ai chứ? Tôi đến tìm Tưởng tổng. Cũng không biết hôm nay trợ lý Thích có đến nhận việc không? Tưởng tổng cô đang cười à? Đã lâu lắm rồi tôi mới thấy cô cười. Tôi đâu có. Cô nhìn nhầm rồi. Dặn dò mọi người trong tập đoàn, Thích Hứa là người của tôi. Ai dám bất kính với ảnh, tức là đối đầu với tôi. Dạ. Có phải tôi nghe lầm rồi không? Anh mà cũng đòi tìm Tưởng tổng sao? Tôi lười giải thích với anh lắm. Đừng nói tôi không báo trước nha. Bà nuôi của tôi là ba của Tưởng tổng đó. Nói cách khác, Tưởng tổng chính là em gái trên danh nghĩa của tôi. Tất nhiên, đây chỉ là tạm thời thôi. Tưởng gia luôn xem tôi như con rể tương lai. Sớm muộn gì Tưởng tổng cũng sẽ là vợ của tôi. Đây chính là lý do anh cắt đứt với mẹ chúng ta sao? Người đàn bà nghèo hèn đó căn bản không xứng nhận nuôi tôi. Nhưng nếu hôm nay anh đã đến đây, tôi cũng không muốn làm tuyệt tình quá. Vậy đi, nể tình xưa nghĩa cũ, anh quỳ xuống cầu xin tôi sẽ để anh ở lại tập đoàn Tưởng Thị làm nhân viên vệ sinh. Thế sao hả?
Tôi đã nói rồi, hôm nay đại tướng tổng bảo tôi đến đây, còn dám cãi cố sao? Tướng tổng vốn là đó hoa của kinh đô. Người theo đuổi cô ấy xếp hàng từ đây ra tận nước ngoài. Anh là cái thá gì? Cô ấy sẽ tới tìm anh sao? Chẳng lẽ tưởng tổng là thích hắn bẩn thỉu nghèo hèn hay sao? Hắn đúng là đũa móc mà chọi mâm son. Nghèo đến điên rồi. Được rồi. Không cần thiết phải lãng phí thời gian với hạng người này. Đuổi hắn đi. Cái người định làm gì? Đi. Đưa tôi đi đâu? Tôi không đi. Ra ngoài đi, đừng chạm vào tôi. Ra ngoài, buông tay thả tôi ra. Các người đang làm gì vậy? Tiểu Yên, em đến đúng lúc lắm. Tên công nhân mặc giày vô liêm sĩ này cứ nhất quyết đeo bám em. Công nhân sao? Cái hạng người như hắn mà cũng dám nói là tưởng tổng tìm hắn. Chắc là đầu óc hắn có vấn đề rồi. Tiểu Yên, bác trai đã cho anh vào tập đoàn làm cùng em. Anh nhất định sẽ chăm sóc em thật tốt. Mấy chuyện nhỏ nhặt như vậy không cần em phải bận tâm đâu. Anh sẽ cho người đuổi hắn ra ngoài ngay. Tôi xem ai dám động vào ảnh. Sao anh lại mặc thế này đến tập đoàn? Đã lâu rồi tôi không mua quần áo mới. Nhưng mà cô yên tâm, bộ đồ này tuy là không đáng giá, nhưng tôi đã giặt sạch sẽ mới tới đây. Tiểu Yên, hắn chỉ là một tên công nhân thôi. Em tránh xa hắn ra chút. Công nhân thì đã sao? Công nhân cũng đường đường chính chính kiếm tiền. Anh không có tư cách nói công nhân chúng tôi như vậy. Tôi cảnh cáo anh, hãy mau tránh xa Tiểu Yên ra một chút đi. Mạng của kẻ nghèo không đáng giá. Ai mà biết trên người anh có mang loại mầm bệnh bẩn thỉu nào không? Tiểu Yên, em... Kể từ hôm nay, Thích Hứa sẽ là trợ lý riêng của tôi. Tiểu Yên, tập đoàn Tưởng Thị ở Kinh Đô là một tập đoàn hàng đầu. Em để một kẻ nghèo hèn như vậy ở lại tập đoàn sẽ làm cho đẳng cấp của tập đoàn bị kéo thấp xuống đó. Người mà tôi chọn chưa đến lượt anh chỉ tay 5 ngón đâu. Đi. Sau này, Thích Hứa sẽ là trợ lý của tưởng tổng. Ai dám bất kính với trợ lý Thích, dọn đồ đạc rời khỏi đây đi. Tất cả nghe rõ chưa? Linda, Tiểu Yên nhất thời hồ đồ thì cũng đành đi. Cô là trợ lý của em ấy, sao cô không khuyên bảo một chút? Loại nghèo hèn như Thích Hứa thì có tư cách gì mà làm trợ lý chứ? Thích Hứa là ân nhân cứu mạng của cô chủ nhỏ. Anh không xứng với ảnh đâu. Thích Hứa. Còn con mau đi theo tôi. Tưởng tổng, nam nữ mà ở chung một phòng như vậy e là không hay đâu. Ê nè, tưởng tổng, có gì thì giải quyết bằng lời thôi. Tôi đã nói rồi. Anh là người của tôi. Anh quên rồi sao? Được rồi, không đùa danh nữa. Đi theo tôi. Nhiều quà dữ vậy. Hôm qua là sinh nhật Bảo Bảo, nhưng tôi chuẩn bị nhiều quà như thế này, con bé đều không thích. Viện trưởng Tuân nói tâm trạng của Bảo Bảo ảnh hưởng đến bệnh tình, làm cho con bé vui sao mà khó quá vậy. Nè, tưởng tổng à, trẻ con không phức tạp đến vậy đâu. Quan trọng nhất là phải đánh đúng sở thích. Đánh đúng sở thích. Đúng vậy, tưởng tổng, cô muốn tặng quà cho trẻ con thì trước tiên cô phải biết đứa trẻ đó thích cái gì nhất đã. Thứ Bảo Bảo thích nhất chắc có lẽ là sợi dây chuyền của ba con bé. Dây chuyền? Tôi cho anh xem. Chính là cái này. Cái này... Cái này... Tưởng tổng đã chuẩn bị xong rồi. Chuẩn bị cái gì? Cho bọn họ vào. Không phải, chuyện này... Mời chủ nhân dùng bữa. Các người không phải muốn tôi dùng bữa, mà là muốn ăn tôi thì có. Anh đã cứu Bảo Bảo, tôi mời anh ăn một bữa, không phải là điều nên làm sao? Ôi trời, chút chuyện nhỏ nhặt thôi mà, không cần long trọng vậy đâu. Vậy là anh thấy những việc tôi làm là dư thừa. Không. Vậy còn không mau ăn đi. Ăn xong cùng tôi đến một nơi. Ăn. Mời chủ nhân nếm trước. Chủ nhân uống nước đi nào. Thử món này đi. Chủ nhân nếm thử món này đi. Có ngon không nào? Chủ nhân thấy thoải mái chứ? Ai đó cứu tôi với. Chủ nhân ăn nhiều một chút đi nha.
Đàn ông chẳng phải đều thích vậy sao? Sao thế anh ta trông đau khổ quá vậy kìa? Chắc không có phúc để hưởng thụ chuyện này rồi. Chủ nhân nếm thử cái này đi. Đây là Đưa anh đi mua quần áo. cho tôi hả? Sau này anh là người của tôi, đương nhiên không được làm tôi mất mặt. Chào mừng Tưởng tổng. Đưa vào trong đi. Hả? Là nữa sao? Sao phải vậy chứ? Ê, mấy người đưa tôi đi đâu vậy? Thấy sao? Nhìn không đẹp hả? Đem tất cả các mẫu mới gói hết lại cho tôi, bao gồm bộ trên người ấy nữa. Lẽ nào đây là cảm giác được bao nuôi trong truyền thuyết sao? Tưởng tổng, đây là toàn bộ hóa đơn tiêu dùng lần này. Đắt dữ vậy sao? Chỉ là một bộ quần áo thôi đã bằng tiền viện phí cả một tháng của mẹ mình rồi. Sao vậy? À, không có gì. Chỉ là thấy với một trợ lý nhỏ bé như tôi mà cô tốt vậy, sau này cô đối với chồng sẽ còn tốt hơn nữa. Tất nhiên rồi. Dám biến mất trước mặt tôi. Đợi đến khi tôi tìm được anh, nhất định yêu thương anh thật tốt. Sao mà mình cứ thấy sau lưng lạnh toát hết cả người vậy? Tưởng tổng, ba ơi, cô chủ nhỏ tỉnh rồi, con muốn tìm ba. Nhưng con bé không chịu uống thuốc, con muốn tìm ba. Cứ đòi tìm ba, con muốn tìm ba, để mẹ đưa con đi. Tôi biết rồi, tôi về liền tìm ba. Tưởng tổng, không phải chiều nay cô có cuộc họp rất quan trọng bắt buộc phải tham gia sao? Đành phải hoãn lại thôi. Bảo Bảo chỉ mới ốm, tuyệt đối không để chậm trễ việc uống thuốc được. Phải cho con bé uống trước 12 giờ đó. Vậy hay là để tôi đến bệnh viện thử dỗ dành cô chủ nhỏ xem sao? Anh sao? Tôi vốn lớn lên ở cô nhi viện, nên cách dỗ dành trẻ con tôi là người hiểu rõ nhất. Hơn nữa bao nhiêu năm nay tôi đều chăm sóc mẹ mình, nên chăm sóc cô chủ nhỏ cũng không phải là việc khó khăn. Nếu anh có thể khiến Bảo Bảo ngoan ngoãn nghe lời uống thuốc, thì lương tháng này của anh tăng gấp đôi. Cảm ơn Tưởng tổng, đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Alo, Tưởng tổng, các cổ đông đều đang đợi cô. tôi biết rồi, tôi lập tức về tập đoàn đây. Vậy tôi đi trước đây. Sao có chuyện trùng hợp vậy? Chắc chắn là mình hoa mắt. Một một không chín 1109. Cô chủ ngoan nào, hôm nay nhất định phải uống thuốc. Con không uống, con muốn ba, con muốn ba. Tưởng tổng những năm qua vẫn luôn tìm kiếm ba của cô, chưa từng từ bỏ bao giờ. Tôi tin rằng cô chủ nhỏ sẽ sớm gặp lại được ba của mình thôi. Vậy hôm nay ba có đến thăm con không? Ba ơi! Ba ơi! Cậu Tưởng, sao anh lại đến đây? Tất nhiên là tôi tới thăm Bảo Bảo rồi. Khó khăn lắm tôi mới được vào Tưởng gia. Tất nhiên phải nắm chặt mọi thứ có thể củng cố địa vị. Chú không phải là ba của tôi, chú đi đi, đi đi. Con ranh con này, để sau này tao cưới mẹ mày, nhất định sẽ cho mày biến mất luôn. Tôi đến tìm cô chủ nhỏ. Nè, cậu Tưởng đã nói rồi, người không liên quan không được vào trong. Chú nói dối. Ba tôi sẽ không bao giờ bỏ rơi tôi và mẹ của tôi nữa đâu. Nếu như ba của con thực sự quan tâm con và mẹ đến vậy,
thì sao mà bao nhiêu năm qua lại chẳng hỏi han đến hai người chứ? Cậu tưởng Sanh có thể nói với cô chủ nhỏ những lời tàn nhẫn thế? Tôi chỉ đang nói cho nó biết sự thật thôi. Bảo Bảo à, cho dù ba của con không cần con thì ta cần con. Chỉ cần con nói với mẹ con, bảo cô ấy mau chóng kết hôn với ta, thì ta hứa cô chủ nhỏ phải mau chóng uống thuốc, nếu không sẽ xảy ra chuyện mất. Được, tôi sẽ gọi điện cho Tưởng tổng. Còn dám mách lẻo với Tưởng tổng sao? Ai cho mày cái gan đó hả? Cái người định làm gì? Đã không biết điều như vậy thì bọn tao cũng không khách sáo với mày nữa. Mấy người đừng qua đây, tôi nói mấy người biết, tôi đánh người đau lắm nha. Sao bên ngoài ồn quá vậy? Chúng tôi đã cho hắn một trận rồi, nhưng mà hắn nhất định không chịu đi, cứ đòi gặp cô chủ nhỏ. Không ngờ Thích Hứa lại hèn hạ như vậy, vì muốn bám lấy Tưởng gia để ăn bám. Hết lừa gạt người lớn, giờ lại đến lừa gạt trẻ con. Thích Hứa không phải loại người đó. Kẻ xấu thì không bao giờ viết chữ xấu lên trên mặt đâu. Bảo Bảo, con thấy rồi chứ, cho dù không có ta thì mẹ con cũng sẽ tìm ba dưỡng cho con thôi. Tôi không muốn ba dưỡng đâu, tôi chỉ muốn ba của tôi thôi. Vậy ta giúp con đuổi hắn đi có được không? Thích Hứa, sao không vô duyên vô cớ đến bệnh viện? Chẳng lẽ là Tương tổng? Nhớ cho kỹ đây, tôi là chủ, cô chỉ là kẻ làm thuê mà thôi. Nếu còn dám hỗn láo, tôi không ngại xử lý cô ngay tại đây đâu. Đáng ghét, lần đầu thấy loại người như mày đó. Bị đánh lâu như vậy mà cũng không chịu chạy. Tôi đã hứa với Tưởng tổng là sẽ khuyên cô chủ nhỏ uống thuốc. Tôi sẽ không thất hứa đâu. Cô chủ nhỏ. Ba ơi! Nè, Thích Hứa à, sao trước đây tôi không nhận ra anh lại thấp hèn như vậy? Để trèo cao cũng chẳng cần đến mặt mũi nữa. Tôi đến để khuyên cô chủ nhỏ uống thuốc. Tôi không rảnh nói nhảm với anh đâu. Nói nghe cũng êm tai đó. Trong lòng anh đang nghĩ cái gì tôi biết rất rõ. Tưởng gia chính là một trong những đại gia tộc đứng đầu kinh đô. Giá trị của Tưởng Nam Yên là thứ mà những tiểu thư ở kinh đô không thể so sánh được. Nếu anh thực sự bám được cô ta thì cũng bớt được ít nhất 100 năm phấn đấu. Đừng nghĩ tôi dơ bẩn giống như anh. Tôi vẫn luôn dựa vào nỗ lực của mình để kiếm tiền. Tôi chỉ muốn trở thành một người tầng lớp trên thì có gì sai chứ. Tôi biết anh đang ghen tị với tôi. Dù sao anh cũng chẳng có bản lĩnh như tôi, cũng không tốt số bằng tôi. Loại người thấp hèn như anh cả đời này cũng đừng hòng bước chân vào giới thượng lưu. Nếu như giới thượng lưu cũng đê tiện giống như anh, tôi thà đi bê gạch cả đời còn hơn. Vậy thì đáng đợi anh cả đời này bị tôi giẫm đạp dưới chân. Đau lắm hả? Vậy thì khôn hồn cút khỏi đây cho khuất mắt tôi đi. Tôi không đi. Alo, Tưởng tổng, có chuyện rồi. Chắc chắn phải cho uống thuốc trước 12 giờ. Cô chủ nhỏ, một mình Tưởng tổng nuôi dạy con không dễ dàng. Có lẽ cô ấy không thể cho con tất cả những gì con muốn, nhưng cô ấy là người mẹ có trách nhiệm nhất mà chú từng gặp. Chú biết là con luôn muốn tìm ba, nhưng mà con có thể đừng ngó lơ mẹ của con được không? Thế giới của cô ấy rất nhỏ, chỉ chứa đựng mỗi con thôi. Cô chủ nhỏ, con luôn muốn tìm ba của mình. Có lẽ ba cũng đang tìm con đó. Con phải chăm sóc sức khỏe thật tốt mới có thể cùng mẹ đi tìm ba, có đúng không? Chú ấy nói đúng, con phải giữ gìn sức khỏe của mình, không được để cho ba mẹ phải lo lắng đâu. Con phải thiệt là khỏe mạnh, cùng mẹ đợi ba trở về. Tôi không nghe lầm đó chứ. Anh đang đi giảng đạo lý với một đứa trẻ 6 tuổi sao? Cô chủ nhỏ, tuy tuổi còn nhỏ, nhưng trong lòng con bé
luôn có chỗ cho những người mình quan tâm. Không giống như anh, trong mắt chỉ có tiền đồ và lợi ích. Giả vờ cái gì? Thật sự coi bản thân mình là ba ruột của nó rồi sao? Tiếc thật đó. Cho dù anh có ý định đó thì cũng không có cái số đó đâu. Loại như anh hả? Chỉ là rác rưởi thôi. Đưa đi. Dừng tay cho tôi. Dừng tay cho tôi. Tiểu Yên, em đến đúng lúc lắm. Em coi đi, đây chính là người em thuê về. Chẳng có chút quy tắc nào cả. Dám tự ý xông vào trong bệnh viện, còn đòi gặp bằng được Bảo Bảo. Tôi đến để dỗ cô chủ nhỏ uống thuốc. Anh giả vờ cái gì? Thật sự tưởng rằng bản thân là ba ruột của đứa trẻ sao? Tiểu Yên, anh đã nói từ sớm rồi, loại người không ra gì này không thể giữ lại bên cạnh được đâu. Thích Hứa đã cứu mạng Bảo Bảo. Hơn nữa này. Được, cho dù hắn có tình cờ cứu được Bảo Bảo thì đưa chút tiền rồi đuổi đi là được rồi. Anh biết em lương thiện, nhưng em biết đó, anh đến Tưởng Gia 2 năm rồi. Thái độ của Bảo Bảo với anh luôn thờ ơ lạnh nhạt, thì sao có thể nghe lời một tên công nhân chứ? Những người đi bê gạch ở công trường như tôi nhiều đếm không xuể. Tuy thân phận chúng tôi không cao quý, nhưng chúng tôi dùng mồ hôi để đổi lấy đồng tiền chân chính. Anh không có tư cách gì sỉ nhục công nhân. Bớt dát vàng lên mặt mình đi. Cho dù anh có cố gắng nịnh bợ ra sao, anh cũng không phải là ba ruột của Bảo Bảo. Bảo Bảo cũng tuyệt đối không đời nào nghe lời anh đâu. Bảo Bảo sao rồi? Cô chủ uống thuốc rồi, đã ngủ thiếp đi. Uống thuốc rồi thì tốt. Uống thuốc là tốt rồi. Trợ lý Thích, cảm ơn anh rất nhiều. Lời anh nói cô chủ nhỏ đều nghe lọt tai. Hôm nay nếu mà không có anh, cô chủ nhỏ tuyệt đối không ngoan ngoãn uống thuốc vậy. Tưởng tổng, cô không nhìn nhầm người, không tin lầm người. Chỉ vì mấy câu nói nhảm của hắn mà Bảo Bảo chịu uống thuốc sao? Làm sao có thể chứ? Làm sao có thể chứ? Tiểu Yên, Thích Hứa chẳng qua là mèo mù vớ cá rán thôi. Cho dù hắn có tình cờ khiến Bảo Bảo chịu uống thuốc, thì việc hôm nay Thích Hứa tự ý đến bệnh viện làm phiền Bảo Bảo cũng là lỗi của hắn. Tự ý sao? Đúng vậy. Hôm nay hắn đã tự tiện chạy đến bệnh viện làm phiền Bảo Bảo. Vậy thì ngày mai không biết hắn còn dám làm ra chuyện gì nữa. Loại người như này phải lập tức đuổi việc. Là tôi bảo Thích Hứa đến bệnh viện thăm Bảo Bảo đó. Cái gì? Thích Hứa, nếu đã là Tiểu Yên bảo anh đến, tại sao anh lại không nói với tôi? Anh cũng đâu có cho tôi cơ hội giải thích đâu. Tiểu Yên, hắn đang cố tình chia rẽ tình cảm giữa anh và em đó. Tôi và anh cũng chẳng có tình cảm gì. Tôi cũng không có nghĩa vụ báo cáo chuyện của mình cho anh đâu. Tiểu Yên, em hiểu lầm rồi. Anh không có ý đó. Anh chỉ lo Bảo Bảo bị quấy rầy thôi. Dù sao thì nếu hôm nay Thích Hứa không làm loạn ở bên ngoài, thì Bảo Bảo đã không bị dọa đến mức không chịu uống thuốc. Tưởng tổng, tôi không hề làm phiền cô chủ nhỏ. Tất nhiên là anh sẽ không thừa nhận rồi. Tôi dám kiểm tra camera, anh dám không? Anh là cái thái gì chứ? Anh nói kiểm tra là kiểm tra sao? Đi trích xuất camera hôm nay ra đây. Dạ. Tưởng tổng, đoạn camera tôi đã sao chép cho trong điện thoại. Trợ lý Thích bị đánh đến mức này, sợ làm ảnh hưởng cô chủ nhỏ, nên không hề lên tiếng. Tiểu Yên, em nghe anh giải thích đã. Tiểu Yên, em vậy mà lại vì một tên bê gạch vô dụng mà đánh anh sao? Nếu anh còn dám sỉ nhục Thích Hứa, tôi không chỉ đánh đơn giản thế này. Đi, tôi đưa anh đi băng bó vết thương. Tiểu Yên, em biết mà, chúng ta mới là người một nhà. Bác trai và bà nội vẫn luôn hy vọng em sẽ kết hôn với anh, để nối dõi tông đường cho Tưởng gia mà. Việc nhận nuôi anh vào Tưởng gia năm xưa là quyết định của ba và bà nội tôi. Tôi chưa bao giờ đồng ý kết hôn với anh. Hơn nữa tôi cũng đã có con rồi. Chúng ta đi thôi. Tiểu Yên, Buông tôi ra. tôi không đánh trả không phải là vì không đánh lại anh, mà sợ làm phiền đến cô chủ nhỏ. Nếu anh còn dám bất kính với Tưởng tổng, tôi sẽ phế tay anh đó. Đâu. Từ hôm nay, Tưởng Hạ Vũ và chó không được phép tiếp cận Bảo Bảo. Rõ. Ba ơi! Ba ơi! Cô chủ nhỏ, sao cô lại ra đây? Linda, con nằm mơ thấy ba đó. Cô chủ nhỏ, bên ngoài lạnh, tôi đưa cô về phòng bệnh nha. Nhân tiện nghe xem cô đã mơ thấy ba thế nào.
Bảo Bảo, ta cũng vào trong với con có được không? Tưởng tổng có lệnh, anh và chó không được vào trong. Dựa vào đâu mà Thích Hứa có thể cho Bảo Bảo uống thuốc? Còn tôi thì ngay cả phòng bệnh cũng không được vào nữa. Bởi vì anh và trợ lý thích không giống nhau. Dám cướp người phụ nữ của tôi. Thích Hứa, tôi sẽ không tha cho anh đâu. Thích Hứa, mấy ngày tới anh tạm thời không cần đến công ty nữa. Coi như tôi cho phép anh nghỉ dưỡng bệnh. Cảm ơn Tưởng tổng. Vậy tôi xin phép đi trước. Anh vội vàng đi đâu? Mẹ của tôi cũng đang nằm bệnh viện ở đây. Tôi muốn đến thăm bà ấy. Không đi mau đi. Mẹ, con đến thăm mẹ đây. Dạo gần đây đã xảy ra rất nhiều chuyện. Con sẽ từ từ kể cho mẹ. Con đã đổi một công việc mới. Tiền lương nhiều hơn trước đây rất là nhiều. Không nhận ra anh ấy là người dịu dàng đến thế. Nếu anh là ba của Bảo Bảo. Mẹ của cậu sắp có thể phẫu thuật rồi. Thật sao? Vốn dĩ sức khỏe của mẹ cậu không thích hợp để làm phẫu thuật lớn, nhưng nhờ sự kiên trì chăm sóc mẹ của cậu đã giúp bà ấy có thể trạng đạt tiêu chuẩn về phẫu thuật. Vậy thì tốt rồi. Mẹ của tôi sẽ mau chóng tỉnh lại đúng không? Ở đây chính là chi phí cần thiết cho ca phẫu thuật. 100.000? Nhiều vậy sao? Có phải cậu đã đến Tưởng Thị làm việc rồi không? Sao anh biết vậy? Tiền viện phí còn nợ của mẹ cậu Tưởng tổng đã thanh toán hết rồi. Thì ra là cô ấy. Ca phẫu thuật của mẹ cậu không thể trì hoãn thêm nữa. Thật sự không được thì hỏi Tưởng tổng mượn tạm coi sao. Cô ấy đã giúp mình nhiều đến vậy rồi, mình không thể làm phiền cô ấy nữa. Tôi sẽ tự nghĩ cách vậy. Chẳng phải hôm nay trợ lý thích xin nghỉ bệnh sao? Sao lại đến bê gạch? Đi gọi người phụ trách chi tiêu hôm nay lại đây. Dạ. Cái này có nhầm lẫn không vậy? Sao vậy, không đủ hả? Để tôi đưa thêm. Không phải. Nhiều quá rồi. Cậu làm tốt lắm. Đây là tiền thưởng của cậu. Cảm ơn nha. Thích Hứa có tiền thưởng, vậy chúng tôi có được thưởng không? Nghĩ cái gì vậy mấy người các anh? Có thể so sánh được với Thích Hứa sao? Được, ông nói gì cũng đúng. Nhanh lên, nhanh chân lẹ tay lên. Bên kia đang đợi đó, nhanh. Khẩn trương đi, nhanh lên. Trợ lý thích định làm kiệt sức luôn sao? Đi hỏi viện trưởng Tôn xem có phải mẹ của Thích Hứa gần đây lại cần dùng tiền nữa hay không vậy? Dạ. Nếu đã đến rồi thì mau ngồi xuống đi. Chẳng lẽ còn đợi ta phải mời sao? Nói đi. Ba tìm con có việc gì? Con định khi nào mới kết hôn với Hạo Vũ đây? Tưởng Hạ Vũ không phải con yêu cầu ba nhận nuôi. Con không có nghĩa vụ kết hôn với hắn. Hạo Vũ đã cứu mạng bà nội con. Bà nội con rất coi trọng Hạo Vũ. Hạo Vũ không chỉ có nhân cách mà năng lực cũng đều là hạng nhất. Cậu ấy là người phù hợp làm con rể của Tưởng gia nhất. Hơn nữa, con cũng đâu muốn thấy Bảo Bảo cả đời này không có ba, đúng không? Bảo Bảo có ba. Con cũng có chồng rồi. Con chỉ là một đứa con gái thôi. Con thì có tài cán gì chứ? Bà nội con đã nói rồi, muốn tiếp tục ở lại Tưởng Thị thì phải kết hôn với Hạo Vũ. Tập đoàn Tưởng Thị không phải của riêng ba và bà nội, mà còn là của mẹ con nữa. Ba, vậy mà có thể làm thế? Con là con gái ba mà. Bà nội con đã dặn, việc cấp bách là phải mau chóng sinh cho Tưởng gia một đứa cháu trai. Chỉ có như vậy, Tưởng gia chúng ta mới có người kế nghiệp.
Giao cho con đó. Bác trai yên tâm, con nhất định sẽ hết lòng yêu thương Tiểu Yên. Tiểu Yên à, anh giúp em. Nhìn cái gì mà nhìn, cút ngay. Phải rồi, mình là cái thá gì cơ chứ? Thích Hứa, cứu tôi. Thích Hứa à, cứu tôi. Em yên tâm đi, anh sẽ cứu em ngay đây. Tưởng Nam Yên, cuối cùng thì em cũng sắp thuộc về anh rồi. Tôi bảo anh cút đi, anh không hiểu tiếng người hả? Tôi vừa mới nghe thấy Tưởng tổng bảo tôi cứu cô ấy. Bảo anh cứu hả? Anh thì làm được cái thá gì? Tôi nói cho anh biết, anh chỉ là một thằng nghèo hèn, một thứ rác rưởi, một kẻ mãi mãi không thể làm nên trò trống gì. Nhưng tôi là chồng chưa cưới danh chính ngôn thuận của Tiểu Yên. Dù chúng tôi có làm gì đi nữa, đều hợp tình hợp lý cả thôi. Đã hiểu rồi thì mau cút đi. Thích Hứa à, cứu tôi. Là bác Tưởng đã bảo tôi chăm sóc cho Tiểu Yên. Mau trả cô ấy lại cho tôi. Chỉ cần cô ấy không tình nguyện thì không ai có quyền ép buộc cô ấy. Tưởng tổng, cô cố gắng chút nha, tôi đưa cô đến bệnh viện ngay. Thích Hứa, tôi không thể đến bệnh viện, ảnh hưởng danh tiếng gia tộc lắm. Vậy giờ sao? Thích Hứa, anh giúp tôi thêm một lần được không? Dám động vào người tôi, đây chính là hậu quả. Người mà tôi nhìn trúng chưa đến lượt anh tới chỉ tay 5 ngón gì đâu. Viện phí mà mẹ cậu còn nợ, Tưởng tổng đã đóng đủ hết rồi. Thích Hứa, Thích Hứa. Tưởng tổng đã giúp mày nhiều lần như vậy, mày không thể giúp cô ấy một lần sao? Mày có còn là đàn ông không vậy? Tưởng tổng, cô tỉnh rồi sao? Anh, anh, Tưởng tổng, tôi biết cô vẫn luôn tìm kiếm ba ruột của cô chủ nhỏ. Cô yên tâm đi, tôi tuyệt đối sẽ không đeo bám cô đâu. Hơn nữa, tôi cũng đang chờ đợi một người. anh đang đợi ai? Tôi đang đợi một cô gái mà tôi cần phải chịu trách nhiệm. Vậy nếu như cô ấy không đến tìm anh thì sao? Nếu cô ấy không đến tìm tôi, điều đó chứng tỏ cô ấy đã tìm được người mang lại hạnh phúc cho mình. Nhưng chỉ cần cô ấy quay về tìm tôi chắc chắn sẽ chịu trách nhiệm với cô ấy đến cùng. Có thể được anh chân thành chờ đợi thế, cô đã rất hạnh phúc rồi. Tôi ấy mà, không thích nợ ân tình của người khác. Nói đi, anh muốn gì đây? Cái gì cũng được sao? Xe sang biệt thự, người đẹp thăng chức. Tụi anh chọn. Vậy tôi muốn... 10 triệu tệ. Biết rồi, 100 triệu. Không. Tôi chỉ muốn nghỉ thêm một ngày. Bởi vì ngày mai mẹ tôi phải làm phẫu thuật.
Cho nên tôi muốn ở bên bà ấy một chút. Tôi cho anh 3 ngày. Cảm ơn tưởng tổng. Cô chủ nhỏ cô giỏi quá, cô đã uống hết thuốc rồi nè. Con nói rồi, con phải thiệt khỏe mạnh để đợi ba quay về. Nỗ lực của trợ lý Thích đúng là không hề lãng phí. Trợ lý Thích là ai vậy? Là người hôm đó khuyên cô uống thuốc đó. Cô không biết anh ấy đã nỗ lực thế nào để khuyên cô uống thuốc đâu. Cô có ảnh của chú ấy không vậy? Con muốn nhớ kỹ người này, sau này phải trả lại ân tình cho chú ấy nữa chứ. Mẹ nói rồi, nợ ai thì phải trả lại cho người đó mới được đó. Chính là người này. Chú ấy, chú ấy, chú ấy. Chú ấy, chú ấy, chú ấy. Cô chủ nhỏ cô làm sao vậy? Cô nói chú ấy là ai? Anh ấy là trợ lý mới của tưởng tổng, tên là Thích Hứa. Thích Hứa hả? Con hy vọng ba có thể sớm quay về ở bên cạnh con và mẹ. Không đúng, chú ấy chính là ba mà. Cô chủ nhỏ, cô chắc chắn mình không nhìn nhầm đó chứ? Con không nhìn nhầm đâu. Linda, ba đang ở đâu? Con muốn tìm ba. Tôi nhớ là mẹ của trợ lý Thích hôm nay phải phẫu thuật, bây giờ chắc ảnh đang ở trong bệnh viện. Cũng nên. Cô chủ nhỏ. Ba ơi, ba ở đâu vậy? Ba ơi, cô chủ nhỏ, chậm thôi, chậm thôi. Tưởng tổng nghe máy đi. Nghe máy đi mà. Cuộc họp lần này vô cùng quan trọng với Tưởng thị. Sao Tưởng tổng vẫn chưa tới vậy? Bây giờ bắt đầu cuộc họp. Nghe máy đi mà. Ba ơi, ba ơi, ba đang ở đâu vậy? Ba ơi. Ba, cô chủ nhỏ. Linda, con muốn ba. Con muốn ba. Cô chủ nhỏ, đừng khóc, đừng khóc. Mình nhớ là hình như trợ lý Thích có ghi chú số điện thoại ở trong nhóm làm việc. Phẫu thuật rất thành công. Mẹ của cậu chắc sẽ sớm tỉnh lại thôi. Cảm ơn bác sĩ Tôn. Số tiền phẫu thuật còn lại tôi sẽ đi đóng đủ ngay đây. Không cần, không cần. 2 ngày trước Tưởng tổng đã đóng hết viện phí cho mẹ của cậu rồi. Được rồi, vậy cậu chăm sóc bà ấy đi. Dạ. Lại là cô ấy. Xin hỏi có phải anh Thích Hứa không? Là tôi đây. Ba ơi, con nhớ ba lắm. Con vừa gọi chú là gì? Con là con gái của ba. Tất nhiên ba là ba của con rồi. Tất nhiên ba là ba của con rồi. Không phải đâu bạn nhỏ. Con lộn người rồi phải không? Chú còn chưa kết hôn, sao có thể có con gái được chứ? Ba ơi, con là con gái ba. Bao nhiêu năm qua, con và mẹ đã luôn tìm ba đó. Đợi ba. Ba đừng bỏ rơi con và mẹ nữa, có được không? Mẹ của con là... Ba ơi, ba quên rồi sao? Mẹ của con là... Xong đời đến nơi rồi mà còn gọi điện thoại sao? Anh tới đây làm gì? Lát nữa anh sẽ biết thôi. Hình như ba đang gặp nguy hiểm. Đừng lo lắng, tôi đã tra ra được trợ lý Thích đang ở phòng bệnh nào. Đi, con phải tận mắt xem thử kẻ nào dám bắt nạt ba của con như vậy. Mời anh ra ngoài. Mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ đi. Hiện tại tôi là cổ đông lớn nhất của bệnh viện này. Để mang lại cho Bảo Bảo một môi trường điều trị tốt nhất, tất cả những người không liên quan đều phải rời khỏi bệnh viện ngay lập tức. Mẹ tôi vừa mới phẫu thuật. Anh định đuổi bà ấy đi sao? Anh còn tin người không vậy? Bà già này có ra làm sao thì có liên quan gì đến tôi chứ? Anh... Đúng vậy. Trước đây bà ta từng nhận nuôi tôi. Nhưng mà vậy thì sao? Chẳng lẽ chỉ vì cho tôi một miếng ăn mà cả đời tôi phải mang ơn bà ta hả? Mẹ đã nhận nuôi chúng ta,
Mẹ đã cho chúng ta một mái nhà. Nhà sao? Một nơi không có tiền cũng chẳng có quyền lực cũng được gọi là nhà sao? Những năm qua nếu không phải vì bà già này làm lỡ dở đợi tôi thì có lẽ tôi đã vào Tưởng gia lâu rồi, và cũng đã kết hôn với Tưởng Nam Yên, trở thành con rể có hàng tỷ của Tưởng gia rồi. Anh đúng là đồ vô ơn bạc nghĩa khốn kiếp. Mau đuổi bọn họ ra ngoài. Đừng chạm vào mẹ tôi. Được, biết rồi. Được, không cần các người động tay. Tôi sẽ đưa mẹ xuất viện. Tưởng tổng, nghe điện thoại đi mà. Được, cuộc họp của chúng ta kết thúc tại đây. Mọi người vất vả rồi. Có chuyện gì? Tưởng tổng tìm thấy ông chủ rồi. Cô vừa nói gì? Hình như ông chủ đã xảy ra chuyện. Ai to gan đến mức dám ức hiếp người của tôi vậy? Tôi qua đó liền đây. Mẹ đừng lo lắng quá. Chúng ta sẽ đi tìm bệnh viện khác mà. Các người còn muốn làm gì nữa đây? Tất nhiên là kiểm tra đồ đạc của anh rồi. Tôi chỉ mang những vật dụng sinh hoạt hàng ngày. Loại nghèo hèn như các người có chuyện trộm cắp vặt vãnh nào mà không dám làm chứ. Anh đưa đây cho tao. Toàn mấy thứ rác rưởi. Bây giờ tôi có thể đi được chưa? Đồ đạc thì kiểm tra xong rồi, nhưng người thì chưa đâu. Anh có ý gì hả? Tất nhiên là khám người đó. Tưởng Hạo Vũ, anh đừng có quá đáng nha. Khám cho tôi. Khám cho tôi. Anh đừng có chạm vào mẹ tôi. Đừng chạm vào bà ấy. Tưởng Hạo Vũ, anh muốn gì tôi cũng đồng ý với anh. Anh đừng có làm hại mẹ tôi. Cầu xin người khác thì cần phải có thái độ chứ. Tất nhiên rồi, tôi cũng không phải là kẻ hẹp hòi hay tính toán gì đâu. Chỉ cần anh xin lỗi tôi, nhận sai, sau đó thề rằng về sau sẽ không bao giờ xuất hiện trước mặt Tưởng Nam Yên, thì mọi chuyện trước kia xóa bỏ hết, thấy thế nào? Sao hả? Không đồng ý à? Tôi xin lỗi. Tôi xin lỗi. Lại đây. Tôi xin lỗi. Nè, anh có thấy ai xin lỗi mà lại đứng cao dữ vậy không? Thấp xuống chút nữa. Thích Hứa à, nhớ cho kỹ đây. Đây là kết cục của việc đối đầu với tôi. Bây giờ anh chỉ là một thằng công nhân, là một tên nghèo hèn đi bê gạch mà thôi. Loại người thấp kém như anh, tôi chỉ cần dùng một ngón tay là có thể dễ dàng đè nát anh rồi. Là tôi sai rồi. Tôi không nên làm anh không vui. Sau này tôi sẽ không làm vậy nữa. Ngày mai tôi sẽ đến Tưởng thị từ chức. Sẽ không bao giờ gặp Tưởng tổng nữa. Các người đang làm gì vậy? Ba ơi! Ba ơi! Bà Bảo. Sao con lại tới đây vậy bà Bảo? Tôi đến tìm ba. Thích Hứa, chắc hẳn anh đã nghe rõ rồi nhỉ? Con của Tưởng Nam Yên giờ đã đổi xưng hô gọi tôi là ba rồi. Tôi đã nói với anh từ lâu rồi, dù anh có đeo bám Tưởng Nam Yên thế nào đi nữa, rồi cô ấy cũng sẽ là của tôi thôi. Tôi không hề đeo bám bất cứ ai. Anh thừa nhận hay không cũng chẳng quan trọng. Dù sao thì chỗ dựa sau lưng tôi bây giờ là Tưởng gia. Ngay cả Bảo Bảo cũng đã đứng về phía tôi rồi. Rất nhanh thôi tôi sẽ kết hôn với Tưởng Nam Yên, sau đó sẽ thừa kế mọi thứ của Tưởng gia. Còn về phần anh hả? Mãi mãi chỉ là một vũng lầy bị tôi dẫm dưới chân thôi.
Tôi không cho chú nói như vậy nha. Bảo Bảo à, ta biết là con lương thiện, nhưng người đó chính là kẻ xấu muốn cướp mất mẹ của con đó. Ta đang thay con dạy dỗ cho hắn. Người đó không phải kẻ xấu, đó là ba mà. Người đó không phải kẻ xấu mà đó là ba. Bảo Bảo, Bảo Bảo, con vừa nói cái gì vậy? Mẹ ơi, đây chính là ba. Chẳng lẽ thực sự là anh? Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Nếu hắn mà là ba ruột của Bảo Bảo thì tôi chính là ông trời rồi. Bảo Bảo, con đừng có sợ, nói cho chúng ta biết rốt cuộc hắn đã dùng thủ đoạn gì để khiến con phải nói hắn mới là ba ruột của mình. Đó chính là ba. Tiểu Yên, em thấy rồi đó. Hắn vì muốn định bợ em mà dám tẩy não cả Bảo Bảo. Một đứa trẻ nhỏ như vậy mà hắn cũng không tha. Loại người này tuyệt đối không thể tiếp tục để hắn ở bên cạnh em nữa. Tôi không có, cô hãy tin tôi. Tưởng Tổng, anh hứa thực sự không nói dối đâu. Anh Đến ấy... cả cô cũng nói giúp tên nghèo này sao? Hắn đã cho cô bao nhiêu lợi ích? Hay là cô đã ngủ với hắn rồi? Cậu tưởng anh đang vu khống tôi đó. Nếu không ngủ với hắn, sao cô lại giúp hắn như vậy chứ? Anh, mẹ đã nói với con rằng sợi dây chuyền trên cổ của con là món quà ba đã tặng cho con đó. Nếu không phải là ba, sao lại có nó được? Đây là... Thì ra Hóa là ra cô. là anh. Không thể nào hắn chỉ là một kẻ vô dụng. Hắn mà tốt số vậy sao? Dám động vào người của tôi thấy anh chán sống rồi đó. Cái này anh không biết hắn là ba ruột của Bảo Bảo. Hơn nữa anh tới bệnh viện không phải đến để gây chuyện đâu. Anh đến để thăm mẹ nuôi mà. Anh nói dối. Tôi đã hỏi người bệnh viện rồi. Hôm nay anh đến đây chỉ là để đuổi Thích Hứa và mẹ của anh ấy đi. Các người có phải đã quên Tưởng Giang mới là người trả lương cho các người hay không vậy? Đau. Tiểu Yên, anh biết lỗi rồi. Dù gì chúng ta cũng là người nhà mà. Nếu anh có mệnh hệ gì, bà nội và bác trai nhất định sẽ đau lòng lắm đó. Nếu không phải vì nể mặt danh tiếng Tưởng gia, anh ngay cả cơ hội giải thích cũng không có. Sau này tránh xa người của tôi ra. Đưa đi. Thả tôi ra, tôi tự đi được. Cái đó... Xin lỗi. Anh có biết em nhớ anh thế nào không? Đau. Anh cũng biết đau sao? Anh có biết những năm qua em và Bảo Bảo đã tìm anh vất vả như thế nào không hả? Năm đó mẹ anh hôn mê, anh cũng đã quay lại tìm em mà. Anh ta đã xin nghỉ việc rồi. Cái gì? Anh xin lỗi. Tất cả là lỗi lầm. Đều là lỗi của anh. Xin lỗi? Chỉ nói miệng là xong vậy đó hả? Các người... Mẹ tỉnh rồi hả? Trước đây ta dạy con thế nào? Vạn vật trên đời
đều có trách nhiệm. Chỉ có gánh vác mới có thể thành công. Mà con... Đứa trẻ đã lớn thế này rồi, một người làm ba như con lại vắng mặt trong suốt 6 năm trời. Không ngờ khí chất của mẹ nuôi ông chủ mạnh mẽ thế. Ngay cả một nữ chủ tịch như Tưởng Tổng trước mặt bà ấy cũng có vài phần lu mờ. Mẹ à, con sai rồi. Xin lỗi có ích gì đâu. Phạm lỗi rồi, điều quan trọng nhất phải tìm cách mà bù đắp vào. Bà nội đừng giận mà. Bà bảo hôn bà một cái. Vẫn là cháu gái ngoan của bà hiểu chuyện nhất đó. Con yên tâm, sau này á, mọi thứ đều sẽ là của con thôi. Đứng lên đi. Mẹ nói cứ như là nhà mình giàu có lắm không bằng. Alo. Bà nghe nói con đã tìm được ba ruột của đứa trẻ rồi. Đúng vậy. Bà cảnh cáo con, tưởng gia chúng ta tuyệt đối sẽ không chấp nhận một thằng con rể bê gạch đâu. Đừng hòng mang cái thứ vô dụng đó đến trước mặt ba và bà nội. Thật ra ba em nói không sai đâu. Anh thật sự không xứng với em. Mặc kệ người khác có thừa nhận không, anh là người đàn ông em chọn. Họ càng không muốn gặp anh, em càng phải đưa anh đến trước mặt bọn họ, nói cho họ biết anh là ba Bảo Bảo, là chồng em. Đúng rồi, ngày mai tập đoàn Thịnh Thế là tập đoàn tài phiệt lớn nhất kinh đô có buổi đấu giá. Ba và bà nội cũng sẽ đến. Anh đi cùng em đi. Anh hả? Sao vậy? Không dám à? Không phải. Anh chỉ là... Anh sợ làm em mất mặt thôi. Con trai mẹ mới không làm ai mất mặt, chỉ có khiến toàn kinh đô phải ngước nhìn thôi. Mẹ, sao mẹ lại cứ thích vét vàng lên mặt mình vậy? Con thấy bà nội nói đúng đó. Ba con là siêu anh hùng, là cười nhất. Được rồi, con và Tiểu Yên mau đi chuẩn bị cho buổi đấu giá ngày mai đi nào. Mẹ à, hay là con ở lại với mẹ nha. Mẹ có cháu gái ngoan ở bên cạnh rồi, không cần con nữa. Mau đi đi. Dạ. Vậy mẹ nghỉ ngơi cho tốt nha. Đi đi, bác gái, bọn con đi trước đây. Bà nội, bà đang tìm gì thế? Cháu gái ngoan, cháu có điện thoại không? Cho bà mượn chút. Bà nội, bà định làm gì? Ngày mai, bà sẽ khiến tên của ba con vang danh cả kinh đô. Alo, tôi là quản gia Sơn Trang Thịnh Thế, xin hỏi có việc gì không? Là tôi, phu nhân. Cuối cùng bà cũng liên lạc với tôi. Những năm qua bà rốt cuộc đã đi đâu vậy? Mọi người ở Thịnh Thế đều mong bà sẽ quay về đó. Theo lời của tôi, đừng nói nhảm nữa. Ngày mai, con trai tôi sẽ đến tham gia buổi đấu giá của tập đoàn Thịnh Thế. Mọi vật phẩm đều phải ưu tiên con trai tôi. Tôi không muốn bất kỳ ai tranh giành với con trai của mình cả. Cô đã nghe rõ chưa? Dạ. Ngày mai tôi sẽ đích thân tới buổi đấu giá để dặn dò việc này nhé. Bà nội, bà lợi hại lắm sao? Tại sao người trong điện thoại lại sợ bà đến như vậy chứ? Bà cũng chỉ là một người bình thường. Chẳng qua mọi người ở kinh đô đều đồng ý gọi bà một tiếng là phu nhân thôi. Bà nội, bà là đệ nhất phu nhân của Thịnh Thế. Em đi chào hỏi ba em một tiếng đã. Hôm nay rất nhiều nhân vật nổi tiếng kinh đô đến ủng hộ tập đoàn Thịnh Thế của chúng ta. Em không thể để họ xem thường chúng ta được. Được. Cậu Tưởng. Thật không ngờ tới nha. Có một ngày tôi lại có thể thấy bóng dáng của tên công nhân tại buổi đấu giá của tập đoàn Thịnh Thế đó. Cậu Tưởng, hắn là kẻ nghèo chuyên đi bê gạch bánh đói sao? Trong diện mạo cũng không tệ nha. Nhưng tiếc thay, chỉ được cái mã bên ngoài thôi. Có những kẻ dù mặc đồ đẹp đến đâu cũng không giấu nổi cái vẻ nghèo túng. Được rồi. Dù sao hắn và tôi cũng là chỗ quen cũ. Các cô cho hắn chút thể diện đi. Cậu Tưởng xứng đáng được Tưởng gia coi trọng. Dù là nhân phẩm hay là giáo dưỡng đều là bậc nhất. Nghe nói hắn và cậu Tưởng ở cùng một cô nhi viện.
Mà sao khoảng cách lại lớn đến như vậy chứ? Loại người này mà cũng đòi tranh cô Tưởng với cậu Tưởng à? Đúng là không biết tự lượng sức mình. Tôi không quen các người, cũng không muốn tranh giành cái gì với các người cả. Giả vờ thanh cao cái gì chứ? Năm đó nếu không phải anh quỳ lạy xin để được lên giường với Tưởng Nam Yên, thì hôm nay anh ngay cả tư cách đứng đây cũng không có đâu. Đáng tiếc, hôm nay tôi đang đứng ở đây rồi. Anh thật sự nghĩ rằng có con với Tưởng Nam Yên là có thể được Tưởng gia chấp nhận sao? Tôi khuyên anh đừng có nằm mơ nữa. Nè, hay làm vậy đi. Anh ra giá đi. Chỉ cần anh nói một con số, tôi sẽ lập tức viết cho anh một tấm séc. Miễn là anh đồng ý rời xa Tưởng Nam Yên. Bao nhiêu cũng được sao? Tất nhiên rồi. Đúng là đồ nhà quê. Cho chút tiền là xong chuyện ạ. Đây là lý do mà tôi ghét cái lũ nghèo hèn lắm. Có tiền tốt thật đó, nhưng mà e rằng thứ mà tôi muốn anh không đưa nổi. Bây giờ tôi là người mà Tưởng lão phu nhân và bác trai tin tưởng nhất. Tiền của Tưởng gia cũng là tiền của tôi. Chỉ cần anh mở miệng thì tôi nhất định sẽ đưa nổi. Tôi muốn là vợ tôi, con của tôi muốn tất cả những thứ vốn dĩ thuộc về mình. Anh đưa nổi không? Thằng khốn giỡn mặt với tôi hả? Không hổ danh là người được Tưởng gia coi trọng. Xem ra anh không quá ngốc. Thích hứa à? Bớt ngông cuồng đi. Không đưa nổi thì tránh đường đi. Còn nữa, trên thế giới này không phải thứ gì cũng có thể đong đếm bằng tiền đâu. Chuyện gì vậy cháu ngoan của bà? Bà nội, bà không đi dự buổi đấu giá hay sao? Một Tưởng gia nhỏ bé vẫn chưa đủ tư cách để bà phải đích thân đi một chuyến đâu. Nhưng mà con lo cho ba dữ lắm. Yên tâm, trên địa bàn của bà chỉ có ba con bắt nạt người khác thôi. Trên đời này làm gì có ai chê tiền nhiều quá chứ. Anh cũng đừng có tự cho mình thanh cao như vậy. Anh cứ bám lấy Tưởng Nam Yên mà không chịu buông tay. Chẳng phải là vì núi tiếc vinh hoa phú quý của Tưởng gia sao? Đừng có mà nghĩ mọi người đều dơ bẩn như anh. Tôi chính là không tin nếu Tưởng Nam Yên không có gì cả mà anh còn muốn cô ta. Giữa tôi và anh thật sự không cùng đẳng cấp để nói chuyện. Đừng có nghĩ có con rồi là anh có thể đứng vững ở Tưởng gia. Tôi nói cho anh biết, Tưởng Nam Yên có thể sinh con cho anh thì cũng có thể sinh con cho tôi. Anh muốn làm gì? Anh đừng có quên, hiện giờ tôi mang họ Tưởng. Tôi và Tưởng Nam Yên mới là người một nhà. Dù tôi có làm gì đi nữa thì tôi vẫn có lợi thế hơn anh. Tôi cảnh cáo anh, hãy tránh xa cô ấy ra. Nói thật cho anh biết nha, ngoại trừ việc chưa nếm được mùi vị của Tưởng Nam Yên ra, thì những chỗ cần xem tôi đều đã xem hết rồi. Tên khốn kiếp này! Cậu Tưởng anh có sao không? Các người làm gì đó? Các người làm cái gì vậy hả? Không sao. Đây là người đàn ông con tiệm đó sao? Không có phép tắc, không có giáo dục. Đây là buổi đấu giá của tập đoàn Thịnh Thế, Đại Việt số 1 Kinh Đô. Không phải nơi để hắn lộng hành. Bỏ đi bác trai à, con cũng quen rồi. Lúc trước ở cô nhi viện, tâm trạng của Thích Hứa vốn đã không ổn định. Cứ hễ không dự ý là động tay. Con nhìn đi, con nhìn kìa, cùng từ cô nhi viện ra cả mà lại chênh lệch như vậy. Ba, con không cho phép bà nói Thích Hứa như vậy. Tại sao ta không được nói chứ? Con nhìn Hạo Vũ xem, xét về nhân phẩm, tài năng đều là hạng nhất cả. Con nhìn lại cái thứ mà con tìm về đi, chẳng được tích sự gì. Hắn ta đúng là đồ không ai dạy bảo mà. Ba, Ba em nói rất đúng. Anh đúng là lớn lên ở cô nhi viện. Thích Hứa,
Anh là người của em còn không nỡ nặng lời, càng không cho phép người khác làm tổn thương anh như vậy. Quả nhiên, vẫn là những ngày được vợ yêu thương là sướng nhất. Tôi ra lệnh cho anh lập tức quỳ xuống, xin lỗi Hạo Vũ mau. Bác trai, mọi chuyện không như bác thấy đâu, bớt tôi nhảm đi, quỳ xuống, xin lỗi. Tôi... Trời đất, Hắn đã quỳ rồi, nên không cần phải xin lỗi nữa. con làm cái gì vậy? Hôm nay con đưa Tích Hứa đến đây, không phải để ảnh khúm núm trước tưởng gia mình đâu. Đứa bất hiếu này, con không sợ ta sẽ nói chuyện này với bà nội sao? Hôm nay cho dù bà nội ở đây, con cũng sẽ làm như vậy. Con... Mạnh miệng dữ lắm. Bà nội... Mẹ, Tưởng gia này, e là không còn chỗ cho con nữa. Cậu lại xúi nó quay lưng giúp người ngoài như vậy à? Cậu làm chồng như thế sao? Bà nội, đây đều là quyết định của con, không liên quan gì đến Tích Hứa. Con đúng là đã lớn, cứng cáp cả rồi. Vì một kẻ vô dụng như thế này mà không coi ta và ba con ra cái gì. Bà nội, anh ấy không phải kẻ vô dụng, anh tên Tích Hứa, là ba của Bảo Bảo, chồng của con. Ba sao? Chồng sao? Cậu có biết để đảm nhận được hai vai trò đó cần có trách nhiệm thế nào không? Đến chút xính lễ tối thiểu cậu cũng chẳng lo nổi nữa. Bà nói các vật phẩm đấu giá hôm nay đều để lại cho một người sao? Đúng vậy. Phu nhân đã dặn mọi việc đều lấy cậu Tích Hứa làm trọng. Mỗi vật phẩm của Thịnh Thế giá khởi điểm đều từ 5 triệu trở lên. Cậu Tích Hứa thế này rốt cuộc là người thế nào? Cậu Tích Hứa không chỉ là con nuôi của phu nhân, mà từ mấy năm trước cậu ấy còn cứu mạng phu nhân nữa. Phu nhân đã dặn rất nhanh thôi, cậu Tích Hứa sẽ trở thành người thừa kế duy nhất của Sơn Trang Thịnh Thế, sở hữu khối tài sản hàng tỷ tệ. Người đã cứu mạng phu nhân dĩ nhiên là ân nhân của tập đoàn Thịnh Thế chúng ta rồi, huống hồ tương lai nấy còn trở thành người thừa kế tập đoàn Thịnh Thế nữa. Tôi biết mình phải làm gì rồi. Tưởng lão phu nhân, tôi biết, dù tôi không có nhiều tiền, nhưng tôi sẽ mang lại cho Tiểu Yên và Bảo Bảo cuộc sống mà họ mong muốn. Thích Hứa à, anh có biết người đang đứng bên cạnh anh là ai không? Bộ quần áo cô ấy đang mặc là mẫu giới hạn mới nhất, chiếc túi cô ấy đang cầm là hàng hiếm trên cả nước. Chỉ riêng những thứ này thôi, anh có đi bê gạch cả đời cũng không mua nổi đâu. Tôi vốn dĩ không có quan tâm những thứ này đâu. Chỉ cần là chồng tôi tặng, bất kể là cái gì, tôi đều thích. Ta đã nói từ lâu rồi, con gái như bát nước khắc đi, sớm muộn gì cũng là đứa bỏ đi, ăn cơm nhà vắt tụi vào hàng tổng. Tưởng gia chúng tôi ở kinh đô cũng là gia đình có danh tiếng. Cậu muốn bước chân vào tưởng gia thì cũng phải để chúng tôi thấy được thành ý. Chúng tôi không có làm khó cậu. Vật phẩm đấu giá đây hôm nay, chỉ cần cậu đấu giá được một món làm sính lễ, tôi sẽ chấp nhận người cháu rể này. Đây là buổi đấu giá của Thịnh Thế, nơi quy tụ báu vật của cả nước. Giá trị của mỗi món đồ đều không thể đong đếm được. Một tên nghèo hèn lấy gì mà đấu giá chứ? Định đi bán nội tạng sao? Chỉ sợ là có bán cũng không có đủ tiền đâu. Bà nội, rõ ràng bà cố tình làm khó. Nếu đến việc này cũng không làm được, vậy thì hắn không xứng làm trễ tưởng gia. Anh đó, tự đi mà cầu phúc đi. Chào mọi người đến với buổi đấu giá tập đoàn Thịnh Thế. Quy định của tập đoàn rất đơn giản, đấu giá công bằng, mỗi vật phẩm đều không có giá khởi điểm. Đừng căng thẳng, anh yên tâm, mặc kệ người khác nói gì về anh. Em vẫn luôn chọn anh. Đây là món đồ đầu tiên của ngày hôm nay, quạt lê hoa chiếu nguyệt. 5 triệu tệ. Không hổ danh là cậu Tưởng, khởi điểm đến 5 triệu rồi. Cậu Tưởng vốn dĩ rất nổi tiếng trong giới của chúng ta, vừa có gu vừa hào phóng nữa. Sắp đến Trung thu rồi, chiếc quạt này xem như món quà con hiếu kính bà nội để bà phối với sườn xám vào ngày lễ Tết. Tốt lắm, tốt lắm. Đã thấy chưa, đây mới là dáng vẻ nên có của con rể tưởng gia. Biết hôm nay là lần đầu anh đến buổi đấu giá, nên tôi đặc biệt chỉ cho anh biết đấu giá thì phải làm như nào. Cũng đúng, dù sao thì anh có học đi nữa cũng chẳng có ích gì đâu. Người đang đứng trên sân khấu là Mễ Kỳ, giám đốc của buổi đấu giá tập đoàn Thịnh Thế. Những người thường xuyên tới đây như chúng tôi, cô ấy đã sớm quen mặt rồi. Còn anh hả, người ta đến tên anh là gì cũng chẳng biết. Cho dù anh có dơ bản thì chắc chắn cũng không được tính đâu. Anh thích. Xin hỏi, anh có muốn ra giá không? Sao Mễ Kỳ lại biết Thích Hứa mà còn chủ động bắt chuyện với hắn nữa? Xin hỏi anh có muốn ra giá không? Tôi hả? Tôi không ra giá đâu. Là anh không muốn hay là không đủ khả năng vậy? Dùng lời của vợ tôi mà nói thì
Liên quan gì tới anh? Vật phẩm đấu giá thứ hai hôm nay, ngọc thải hà, mặt ngọc như ý, dây chuyền phỉ thúy. Vẫn không muốn sao? 10 triệu tệ. Anh ra giá như vậy người khác ra thế nào? Tôi thấy hắn vốn dĩ là không có tiền, cũng chẳng muốn tặng sính lễ đâu. Ai nói nấy không tiền chứ? Anh cứ việc ra giá, em có tiền. Anh không thể lấy tiền của em được. Anh là chồng em mà, của em cũng là của anh. 10 triệu, 10.000 tệ. Đúng, cứ ra giá như vậy đi. Dùng tiền của người khác để ra giá thì có bản lĩnh gì chứ? Tôi có người vợ yêu thương tôi, thì sao nào, có tức không hả? 15 triệu tệ. 15 triệu 10.000. 20 triệu. 20 triệu 10.000. Tưởng Hạo Vũ, mặc dù bà nội và ba rất thương anh, nhưng anh chẳng qua chỉ là một đứa con nuôi của Tưởng gia thôi. 20 triệu này có lẽ chính là toàn bộ gia sản của anh rồi nhỉ? Lượt ra giá vừa rồi, Tưởng gia chúng tôi không có chấp nhận. Bà nội, tiền của Tưởng gia chúng tôi không phải để nuôi loại phế vật. Kể từ bây giờ, tất cả thẻ ngân hàng của con đều sẽ bị đóng băng. Đó là tiền tự tay con làm ra mà. Nếu không có tập đoàn Tưởng Thị, sao con có thể kiếm được tiền? Bà nội, bà đừng quên, Tưởng Thị không phải do ba con tự mình sáng lập ra. Mẹ con mới là cổ đông lớn nhất của tập đoàn Tưởng Thị này. Mẹ con đã gả vào Tưởng gia thì sống là người của Tưởng gia, mà mất rồi cũng phải dòng bổ tổ của Tưởng gia thôi. Giờ thì tính sao đây? Giờ chẳng còn ai giúp được anh nữa rồi. Anh vẫn còn một ít tiền. Anh lấy đâu ra? Viện phí phẫu thuật của mẹ anh đều là em trả. Tiền anh kiếm được đều để dành lại. Vậy thì được bao nhiêu chứ? Dù sao cũng không có giá khởi điểm. Biết đâu anh có thể may mắn mua được. Em biết mà, trước giờ vận may của anh rất tốt đó. Vật phẩm đấu giá thứ ba hôm nay, hồng ngọc huyết bồ câu. 1.000 tệ. Anh nghèo đến điên rồi sao? 1.000 tệ, ngay cả mảnh trùng của huyết bồ câu cũng không mua nổi. Đã không có giá khởi điểm thì ra giá bao nhiêu là tùy ý mà. Đây là buổi đấu giá của tập đoàn Thịnh Thế đó. Anh tưởng tài phiệt số 1 kinh đô là kẻ ngốc sao? Dù là một miếng bít tết cũng không bao giờ bán cho anh với giá 1.000 đâu. Chúc mừng anh Thích, dùng 1.000 tệ đấu giá thành công huyết bồ câu. Cô có nhầm không vậy? 1.000 tệ làm sao có thể mua được huyết bồ câu chứ? Anh Thích hoàn toàn tuân thủ quy trình đấu giá, không có bất cứ vấn đề gì. Bà nội, bà từng nói, chỉ cần Thích hứa hôm nay mua được một món trong buổi đấu giá, anh sẽ có tư cách làm trễ Tưởng gia chúng ta. Chỉ có 1.000 tệ ít ỏi mà thôi. Ta sẽ không công nhận hắn đâu. Bà nội, sao bà nuốt lời như vậy? Bà nội của con nói đúng đó. Vừa rồi hắn chẳng qua là may mắn lách luật mà thôi. Nếu như hắn có thể mua được tất cả những vật phẩm còn lại, thì Tưởng gia mới thừa nhận hắn. Bà thừa biết anh không làm được. Nếu mà không làm được, thì hắn vĩnh viễn đừng mong bước chân vào Tưởng gia. Anh Thích, đây là danh mục vật phẩm còn lại của chúng tôi, mời anh xem qua. Tôi không cần xem đâu. Anh thích, anh không thích cái nào trong đây sao? Tôi thấy không phải là hắn không thích đâu, mà là căn bản hắn không mua nổi. 1.000 tệ, không biết hắn phải đi bê bao nhiêu viên gạch mới kiếm đủ đâu. Cô đưa danh mục cho hắn xem, đúng là lãng phí thời gian. Thà đem cho con chó xem còn hơn. Nếu đã như vậy, không còn cách nào khác. Dặn xuống dưới, đem toàn bộ vật phẩm gói lại hết cho anh Thích đi. Dạ. Ê, tôi thật sự không có tiền để mua những thứ còn lại đâu. Không sao đâu. Tất cả vật phẩm còn lại sẽ do tập đoàn Thịnh Thị chúng tôi tặng miễn phí. Tất cả vật phẩm còn lại sẽ do tập đoàn Thịnh Thế chúng tôi tặng miễn phí. Tập đoàn Thịnh Thế điên rồi sao? Những vật phẩm còn lại đều là những món đồ vô giá. Giá trị của mỗi một món trong đó đều không thể ước tính được. Anh câm miệng. Tập đoàn Thịnh Thế chưa đến lượt anh nghi ngờ đâu. Anh Thích, xin cho tôi biết địa chỉ của anh đi. Sau đó tôi sẽ cử người mang vật phẩm gửi đến tận nơi cho anh.
Nếu như các người đã muốn tặng, vậy thì hãy gửi tất cả đến nhà vợ tôi đi. Rồi cái gì nữa đây? Đây chính là thẻ hội viên kim cương tập đoàn Thịnh Thế. Sau này chỉ cần anh muốn đến buổi đấu giá, anh cứ bảo tôi sẽ đích thân đi đón anh. Cái này thì không cần đâu. Kia là thẻ hội viên kim cương đó. Cả kinh đô không có mấy người đủ tư cách sở hữu đâu. Cậu tưởng vốn là khách quen của sàn đấu giá, vậy mà đến giờ anh ta cũng chỉ là VIP bình thường thôi à. Nói, anh và Mễ Kiều rốt cuộc quan hệ gì? Anh có biết đâu. Nói, anh thích. Đây là danh thiếp của tôi. Anh thích. Nghe nói có một quán đồ Nhật nấu ăn khá ngon. Nếu anh rảnh nhớ liên lạc với em nha. Em rảnh suốt 24 giờ đó. Nhất định phải gọi cho em nha. Thích hứa. Mễ Kiều của tập đoàn Thịnh Thế xưa nay vốn dĩ không hề nể mặt bất kỳ ai. Tại sao lại đối xử khác biệt với tên nghèo kiết xác này? Những vật phẩm của tập đoàn Thịnh Thế đều là cực phẩm. Tùy tiện lấy ra một món thì ở kinh đô, đám danh gia vọng tộc này đều tranh giành đến sức đầu mẻ trắng. Hiện giờ cô ta lại đưa tất cả cho Thích Hứa. Lẽ nào Thích Hứa và tập đoàn Thịnh Thế có quan hệ sao? Thích Hứa chỉ là một đứa mồ côi từ cô nhi viện thôi. Nếu hắn và tập đoàn Thịnh Thế có quan hệ thì sao có chuyện đi bê gạch ở công trường chứ? Thật không ngờ Tiểu Yên lại có thể vì một gã công nhân mà làm đến mức độ này. Ý của con là sao? Mặc dù bà nội đã đóng băng toàn bộ tài sản của Tiểu Yên, nhưng dù sao cô ấy cũng là chủ tịch của tập đoàn Tưởng Thị. Ở kinh đô ai thấy cô ấy mà chẳng phải kiêng dè. Chắc chắn là do Tiểu Yên sợ Thích Hứa mất mặt, nên cố ý xin Mễ Kỳ cùng diễn vở kịch này với bọn họ. Cậu nói là việc Mễ Kỳ làm như vậy hoàn toàn là nể mặt Tưởng gia chúng ta sao? Nếu không thì một gã công nhân như Thích Hứa dựa vào đâu mà nhận được sự coi trọng của Mễ Kỳ chứ? Dám đem cả thể diện Tưởng gia ra để chống lưng cho một kẻ thấp hèn như thế, đúng là gan to bằng trời. Cô nói gì cơ? Bảo Bảo gặp chuyện rồi. Bảo Bảo Bảo, Bảo. Bảo Bảo. Con sao rồi? Đừng làm mẹ sợ Bảo Bảo à. Bảo Bảo đang ở cùng với mẹ. Sao đột nhiên lại hôn mê như vậy? Cô chủ nhỏ thật sự rất hiểu chuyện. Cô bé cảm thấy bản thân không được khỏe nên đã âm thầm quay về phòng bệnh. Có lẽ là sợ bị mẹ của cậu phát hiện rồi đâm ra lo lắng. Bây giờ với tình trạng sức khỏe của cô chủ nhỏ, phải nhanh chóng sắp xếp phẫu thuật thôi. Nhưng mà Thích Hứa và Bảo Bảo vẫn chưa xét nghiệm tương thích thành công. Cô chủ nhỏ và Thích Hứa đã xét nghiệm tương thích thành công rồi. Thích Hứa. Viện trưởng Tôn, bệnh của Bảo Bảo thật sự không chữa khỏi được sao? Cô chủ nhỏ tuy rằng mắc phải bệnh di truyền nghiêm trọng, nhưng nếu tìm được người tương thích thì xác suất chữa khỏi thông qua phẫu thuật vẫn rất lớn. Nhưng mà nhất định phải tìm được người có gen tương thích với cô bé. Tốt nhất là người thân trực hệ có quan hệ huyết thống. Hãy để tôi thử đi. Nỗi đau khi chọc vào tủy xương không phải người thường có thể chịu được đâu. Bảo Bảo là con gái của tôi, đừng nói là đau đớn. Cho dù đánh đổi cả mạng sống tôi cũng cam lòng. Bảo Bảo cũng là con gái của anh. Đây là việc anh nên làm. Vậy có phải có thể lập tức sắp xếp tiến hành phẫu thuật được không? Làm ngay đi. Ta không đồng ý. Ta không đồng ý. Bà nội, hiện giờ Bảo Bảo phải được phẫu thuật ngay đó bà. Có chuyện gì lát để nói sau. Tiền của con đã bị đóng băng toàn bộ. Lấy đâu ra làm phẫu thuật chứ? Bảo Bảo cũng là con cháu của Tưởng gia. Chỗ này chưa đến lượt cậu lên tiếng. Chỉ là một đứa trẻ vô dụng thôi. Còn nó là con cháu Tưởng gia hả? Cho dù có cứu sống nó thì có ích gì chứ? Chẳng phải cũng sẽ giống con bên toàn người ngoài sao? Bà nội, Bảo Bảo vẫn còn nhỏ thế này, nếu bây giờ không được phẫu thuật thì không sống nổi. Nó đâu phải con trai. Mất đi cũng tốt. Còn phải sinh cho ta một đứa cháu trai. Bà nội, sao bà có thể tàn nhẫn như vậy chứ? Không phải ta tàn nhẫn. Đây là cái giá cho lựa chọn của con. Nếu con đã muốn gả cho tên nghèo hèn này thì phải chuẩn bị gánh chịu mọi cái giá thôi. Thích Hứa à, anh chẳng phải vẫn luôn nói muốn chăm sóc cho Tiểu Yên và Bảo Bảo sao? Vậy anh lấy tiền ra làm phẫu thuật cho đứa trẻ đi. Đừng nói là anh chỉ giỏi nói miệng thôi nha.
Anh không cần làm khó Thích Hứa. Thích Hứa, anh đi đâu? Đợi anh. Phu nhân định khi nào quay lại tập đoàn Thịnh Thế vậy? Tôi già rồi, quay về làm chi? Sản nghiệp chục tỷ của tập đoàn Thịnh Thế không thể mãi không có người đứng đầu được. Tôi đã quyết định sẽ giao lại mọi thứ cho Thích Hứa rồi. Nhưng tôi nghe nói cậu Thích Hứa những năm qua toàn đi làm thêm bên ngoài. Cậu ấy thực sự gánh vác nổi tập đoàn Thịnh Thế sao? Thích Hứa là một đứa trẻ vô cùng ưu tú. Tôi tin rằng nó nhất định sẽ làm được. Thích Hứa đang vội vã đi đâu thế? Cô đi theo xem sao? Dạ. Tiền của anh không đủ. Không đủ sao? Nhưng đây là toàn bộ số tiền mình có. Xem ra để làm phẫu thuật cho Bảo Bảo thì hoàn toàn không đủ. Cảm ơn. Anh thấy sao rồi? Tôi không sao. Lấy tiếp đi. Tôi vẫn chịu được. Cái tên trai nghèo của em sẽ không bị dọa cho chảy mất rồi chứ. Anh ấy là người có trách nhiệm, có bản lĩnh. Một kẻ nghèo hèn đi bưng gạch ở công trường thì bản lĩnh gì chứ? Tiểu Yên à, ý của bà nội con là muốn con kết hôn với Hạo Vũ để sinh cho Tưởng gia một đứa cháu trai. Con không đồng ý. Ta thấy con nên cân nhắc cho kỹ thì hơn. Nếu con kết hôn với Hạo Vũ làm ta vui lòng, biết đâu ta sẽ cứu đứa trẻ này một mạng. Nếu con không đồng ý thì cứ để nó ra đi thôi. Bà nội, Bảo Bảo không phải đứa con ngoan. Con bé là con của Thích Hứa và con. Không đời nào ta để con làm xấu mặt Tưởng gia, một kẻ thấp kém bưng bê gạch ở công trường. Ta không bao giờ thừa nhận hắn là rể của Tưởng gia. Tiểu Yên à, nghe lời bà nội đi con. Bà nội cũng là muốn tốt cho con thôi mà. Vì tốt cho con sao? Vì tốt cho con mà đi ép buộc con. Vì tốt cho con mà hại con của con sao? Sao con có thể bướng bỉnh như vậy chứ? Ta có thừa thời gian để con từ từ suy nghĩ cho thông suốt. Nhưng mà đứa trẻ này á thì nó không nhiều thời gian vậy đâu. Tiểu Yên à, em hãy chấp nhận thực tế đi. Thích Hứa đã bỏ chạy rồi, không quay lại nữa đâu. Tôi về rồi đây. Thích Hứa, Em đừng khóc. anh đi đâu vậy? Anh đi lấy tiền. Đây là... Số tiền này em cứ cầm lấy. Nếu không đủ, anh sẽ kiếm thêm. Anh đi hiến máu sao? Anh đã hứa với em và Bảo Bảo rồi, anh sẽ chăm sóc tốt cho hai mẹ con. Viện trưởng Tôn, tôi biết số tiền này vẫn chưa đủ chi phí phẫu thuật, nhưng mà mong mọi người hãy phẫu thuật cho Bảo Bảo trước số còn lại. Tôi sẽ sớm bù vào. Được, vậy tôi sắp xếp phẫu thuật ngay. Dạ. Chưa bao giờ nghe nói bệnh viện này lại có thể dùng cách trả góp. Tưởng lão phu nhân, bác sĩ là nghề nghiệp của tôi, nhưng mà làm người không nên quá coi trọng lợi ích. Để tôi coi ai dám thực hiện ca phẫu thuật hôm nay. Anh không có quyền cản Bảo Bảo làm phẫu thuật. Anh có tư cách hay không? Em hỏi viện trưởng Tôn đi. Có chuyện gì cứ nhắm vào tôi. Đứa trẻ hoàn toàn vô tội. Có trách là trách anh đó. Liên quan gì tới tôi chứ? Tiểu Yên vốn dĩ là cô cả của Tưởng gia. Bảo Bảo là cô chủ nhỏ của Tưởng gia. Họ lẽ ra nên được hưởng vinh hoa phú quý không bao giờ hết. Tất cả là tại anh họ mới trở nên như vậy. Bà nội à, thật ra từ lâu con đã mua lại cổ phần của bệnh viện này rồi. Ban đầu là con định nể mặt Tiểu Yên, sẽ cho Bảo Bảo môi trường điều trị tốt nhất. Nhưng không ngờ rằng Tấm lòng của con ta hiểu rồi. đây là việc con nên làm. Thấy chưa? Hạo Vũ mới là người đáng tin cậy nhất. Nhìn lại cái thứ mà con tìm về đi, hắn có thể cho con cái gì chứ? Phu nhân không xong rồi. Cô chủ Bảo Bảo ngất xỉu rồi. Cái gì?
Mau thông báo. Bất kể dùng phương cách nào cũng phải cứu được cháu nội của tôi. Dạ, dạ. Ta đoán là chính con cũng không thể nói ra được hắn có thể cho con cái gì. Ba không bao giờ hỏi xem con thực sự muốn gì. Năm xưa mọi người ép mẹ con đến mức mạng, bây giờ cũng muốn ép luôn con hay sao đây? Con nói bậy. Mẹ con đã tự dẫn. Con không nói bậy. Năm xưa nếu không phải là bà nội ép mẹ con phải giao ra cổ phần của Tưởng thị, nếu không phải bà ấy ép con phải sinh con trai cho Tưởng gia, mẹ con cũng không u uất thành bệnh. Con nhìn ta làm cái gì? Đã bước chân vào Tưởng gia, nối dõi tông đường là nghĩa vụ con dâu phải làm. Mẹ. Bảo Bảo. Bảo Bảo. Bảo Bảo. Mẹ ơi, con không chữa bệnh nữa. Con không muốn mẹ và ba phải xa nhau đâu. Không. Phải chữa. Phải chữa. Mẹ đừng khóc. Ba cũng đừng khóc nha. Bảo Bảo. Bảo Bảo. Nếu đã không chữa được nữa thì đừng nằm lì ở đây. Mau gọi người tới. Đuổi đứa trẻ này đi ra ngoài cho ta. Đừng mà bà nội. Đừng mà. Người đâu? Đưa đứa trẻ đi. Tôi xem ai dám. Cô là cái thá gì? Dám xen vào chuyện của Tưởng gia vậy? Tôi là ai hả? Không liên quan đến bà. Tôi đến chỉ để mang tiền cho Thích Hứa thôi. Đây là Còn mở ra xem là biết. Thích Hứa à? Anh tìm người đóng kịch đến nghiện rồi hả? Để tôi đoán nha. Chắc chắn là anh sẽ nói trong mấy cái vali này đều là tiền. Sau đó định lừa viện trưởng Tôn để phẫu thuật cho Bảo Bảo, có đúng không? Trong đây đúng là tiền phẫu thuật. Thích Hứa à? Anh có tìm người đóng kịch cùng thì tìm người đáng tin cậy chút đi. Nếu anh thực sự có thể lấy ra được tiền phẫu thuật thì đã chẳng phải đi bán máu kiếm tiền rồi. Anh có biết là tôi có thể kiện anh tội lừa đảo không? Tôi không có. Chứng cứ rành rành ra đó rồi, anh còn dám chối sao? Ở trong này chính là tiền phẫu thuật. Bà nói thì phải chắc chứ. Bà có dám mở ra cho tôi xem không? Tất nhiên. Vẫn còn mạnh miệng hả? Thích Hứa, anh có biết mấy cái vali này chứa được bao nhiêu tiền không? Trong này chắc toàn tiền âm phủ hả? Thích Hứa, đây là chuyện gì thế này? Anh thực sự không biết. Thích Hứa à? Anh đã không biết liêm sĩ cứ không chịu nhận thì tôi sẽ cho anh toại nguyện. Mở hết mấy vali này ra cho tôi. Đây. Đã nhìn rõ chưa? Không thể nào. Không thể nào. Bây giờ viện phí đã đóng đủ, lập tức sắp xếp phẫu thuật được chưa? Có thể sắp xếp phẫu thuật ngay bây giờ. Khoan đã. Viện phí đã đóng đủ rồi mà. Sao lại phải đợi nữa? Cậu là cái thá gì chứ? Xứng nói chuyện với tôi sao? Tôi không quan tâm bà là ai, có thân phận gì. Nếu bà dám trì hoãn ca phẫu thuật con gái tôi không để bà yên đâu. Dựa vào cậu. Nghe cho kỹ đây. Hôm nay cho dù cậu có nhiều tiền đến mấy, tôi cũng sẽ không để ai làm phẫu thuật cho đứa con hoang này đâu. Bà... Chuyện này là bà không có quyền quyết định. Tưởng gia là cổ đông lớn nhất của bệnh viện đây đó. Đây là cái gì? Tưởng gia chỉ là cổ phần của bệnh viện đây thôi. Nhưng mà tập đoàn Thịnh Thế đã thu mua toàn bộ bệnh viện đây rồi. Hiện tại đây là tài sản tập đoàn Thịnh Thế có. Chuyện này... Mẹ, đây là thật đó. Sao có thể như vậy chứ? Nếu không còn việc gì, tôi xin phép đi trước. Anh quen biết người của tập đoàn Thịnh Thế hay sao? Sao anh có thể quen biết tài phiệt số 1 được chứ? Vậy tại sao người của tập đoàn Thịnh Thế lại bỏ tiền ra sức giúp vậy? Anh đoán chắc là vì danh tiếng thôi. Họ vừa mới thu mua một bệnh viện thì lại gặp chúng ta. Tuy rằng vừa tốn tiền vừa tốn sức, nhưng mà chỉ cần tin này truyền ra ngoài, danh tiếng và uy tín của họ đều sẽ tăng lên một tầm cao mới. Anh cũng hiểu những chuyện này sao? Anh từng học hồi đại học đó. Em suýt nữa quên mất. Anh chính là huyền thoại khoa kinh tế của trường đại học Thanh Bắc. Em biết anh hả? Ừ. Lúc trước em đã cảm thấy tên của anh nghe rất quen, nên em đã đi kiểm tra. Mới phát hiện, hóa ra anh chính là thần đồng nhà nghèo từng gây chấn động kinh đô. Mẹ em lúc trước còn nghĩ đợi sau khi anh tốt nghiệp sẽ chiêu mộ anh về Tưởng Thị. Không ngờ. Thích Hứa à, đừng rời xa em. Yên tâm đi, anh sẽ luôn ở bên cạnh em và Bảo Bảo.
Viện trưởng Tôn, tình hình thế nào rồi? Phẫu thuật rất thành công. Yên tâm đi. Cảm ơn anh. Bảo Bảo Bảo, Bảo. Bảo Bảo, con thấy thế nào rồi? Bảo Bảo, con có thấy chỗ nào không khỏe không? Mẹ, ba, con nhớ hai người lắm. Mẹ ôm nào. Mẹ đừng khóc. Sau này Bảo Bảo sẽ luôn ở bên cạnh mẹ và ba. Được. Ba ơi, ôm con đi. Bà nội ôm nào. Bà nội ôm con đi. Bà nội ôm. Mẹ, con bé kêu ba ôm mà. Đợi ta ôm đủ rồi đến lượt con. Bác trai, hay là vào trong ngồi một lát. Ngồi cái gì mà ngồi. Thấy cậu là tôi thấy phiền rồi. Bác trai à, nếu bác thật sự thấy phiền thì đã không mang trái cây tới rồi. Thấy tôi xách đồ như vậy còn không mau đỡ lấy. Thích Hứa à, mặc dù cậu không có gia thế giàu sang phú quý, nhưng mà cậu chính trực, có trách nhiệm. Sau này hãy chăm sóc tốt cho con gái và cháu ngoại của tôi. Còn về phía bà nội của Tiểu Yên, tôi sẽ đi khuyên nhủ bà ấy. Cảm ơn bác trai. Cảm ơn cái gì chứ. Tôi chỉ là không muốn con gái mình phải chịu kết cục giống như mẹ của nó năm xưa. Thích Hứa, cậu đã làm được điều mà tôi không làm được. Cậu giỏi hơn tôi đó. Bác trai, bác trai à, Tiểu Yên đã bị Thích Hứa hoàn toàn tẩy não rồi. Cứ vậy không ổn đâu. Chúng ta nhất định phải nghĩ ra cách khác thôi. Bỏ đi. Cái gì? Nếu Tiểu Yên đã Thích Hứa như vậy, vậy thì cứ để hai đứa bên nhau đi. Bác trai à, Thích Hứa chỉ là một kẻ nghèo kiết xác thôi. Thích Hứa tuy là không có gia thế hiển hách, nhưng mà cậu ấy thắng ở chỗ nhân phẩm đáng quý. Ta đã cho người điều tra rồi. Hồi Thích Hứa còn đi học, thành tích luôn đứng ở trong nhóm dẫn đầu. Lúc đó còn được tuyển thẳng làm tiến sĩ tại Thanh Bắc. Tập đoàn của cậu ấy và Tiểu Yên, ta cũng yên tâm rồi. Không thể như vậy được bác trai à. Không thể như vậy được, bác đã hứa với con rồi. Hứa để con kết hôn với Tiểu Yên mà, rồi sau đó kế thừa tập đoàn Tưởng Thị. Trước đây ta từng nghĩ như vậy, nhưng mà thật đáng tiếc. Nhưng mà con yên tâm đi, cho dù con không thể kế thừa Tưởng Thị, nhưng mà ta vẫn sẽ đưa tiền cho con, để con đầu tư mở công ty riêng. Con định làm gì đó? Nếu không phải vì tiền của Tưởng gia, thì tôi làm con nuôi của ông làm cái gì chứ? Đừng có ngạc nhiên đến vậy. Tôi nói thật cho ông biết nha, từ đầu tôi đã dàn dựng một vở kịch hay, khiến mẹ ông tin rằng tôi là ân nhân cứu mạng của bà ta. Mục đích là để lấy được toàn bộ tài sản của Tưởng gia các ngươi. Con những thứ mà tôi muốn, không ai có thể lấy được. Chuyện này rốt cuộc là thế nào đây? Não của bệnh nhân vì thiếu oxy cấp tính dẫn đến hôn mê. Tuy đã giữ được tính mạng, nhưng khi nào có thể tỉnh lại vẫn còn là một ẩn số. Bác trai à. Tại sao chuyện thành ra thế này? Rõ ràng mấy tiếng trước vẫn còn khỏe mạnh mà. Bác trai khi về đến nhà, vừa nghĩ đến Tiểu Yên và Thích Hứa vẫn ở bên nhau, tự mình sa ngã, liền cảm thấy tức ngực không thôi. Con vốn định khuyên bác trai nghĩ thoáng một chút, không ngờ bác trai lại... Thích Hứa, Tưởng Nam Yên, các người đợi đó. Chào Tưởng tổng. Chào Tưởng tổng. Chào Tưởng tổng. Ngồi đi. Giới thiệu với mọi người một chút, đây là Thích Hứa, phó chủ tịch mới tập đoàn chúng ta. Hắn không phải là trợ lý của Tưởng tổng sao? Thì ra là một kẻ bám váy phụ nữ. Đây là lý lịch của phó chủ tịch Thích.
Tiến sĩ Thanh Bắc sao? Hắn là... Tôi nhớ ra rồi, hắn chính là thần đồng nhà nghèo từng gây chấn động kinh đô đó. Bây giờ còn ai có ý kiến không? Vậy tôi xin thông báo lại một lần nữa. Sau này Thích Hứa chính là phó chủ tịch của tập đoàn Tưởng Thị. Tôi không đồng ý. Bà nội, sao bà lại tới đây? Đồ bất hiếu này. Con còn mặt mũi hỏi hả? Bà nội, bà thế này. Tiểu Yên à, bác trai đã hôn mê nhập viện rồi. Cái gì? Nếu không phải tại con cứ nhất quyết muốn ở bên cạnh cái thứ vô dụng này, sao ba con có thể tức giận đến mức hôn mê bất tỉnh như vậy được kia chứ? Con có biết Nó có thể sẽ mãi mãi không bao giờ tỉnh lại nữa đâu. Không thể nào. Chuyện này không thể nào. Tiểu Yên à, trước khi bác trai hôn mê, bác luôn miệng nói rằng không được giao tập đoàn cho Thích Hứa. Bác trai, bác ấy luôn rất hy vọng là được nhìn thấy em kết hôn với anh. Không đúng, anh đang nói dối. Thích Hứa à, tôi biết anh không muốn từ bỏ vinh hoa phú quý đã có trong tay, nhưng mà ước nguyện của bác trai thật sự là không muốn anh ở bên cạnh Tiểu Yên đâu. Sau này hãy chăm sóc tốt cho con gái và cháu ngoại của tôi. Lúc ở bệnh viện, bác trai đã đồng ý cho hai chúng tôi ở bên nhau rồi. Cái gì? Thích Hứa à, bác trai đang hôn mê là sự thật. Sao anh có thể nhẫn tâm lừa Tiểu Yên như vậy chứ? Bây giờ con đến bệnh viện ngay. Muốn đến bệnh viện cũng được, nhưng con phải vạch rõ giới hạn gian trước đi đã. Bà nội, anh ấy là ba của con gái con. Ba của con đã bị con chọc tức đến mức nhập viện, con còn muốn tiếp tục u mê nữa. Bà nội, với học vấn của Thích Hứa, anh hoàn toàn có tư cách ở lại Tưởng Thị. Tiểu Yên, ở kinh đô, những người có học vấn cao không hề ít đâu. Quan trọng là phải xem kinh nghiệm kìa. Hay là cứ để Thích Hứa tự nói xem hắn đã có kinh nghiệm làm việc tại công ty nào chưa? Anh... Tôi sau khi tốt nghiệp thật sự chỉ làm thuê bê gạch ở công trường thôi. Các vị cổ đông đều nghe thấy rồi đó. Nói thẳng ra, Thích Hứa chỉ là một tên công nhân bê gạch thôi. Nếu để hắn ở lại lãnh đạo Tưởng Thị thì mọi người trong tập đoàn sẽ trở thành trò cười cho cả kinh đô. Rốt cuộc anh muốn làm gì? Tiểu Yên, vừa rồi bà nội đã chuyển hết cổ phần đứng tên bà và cổ phần đứng tên bác trai sang cho anh rồi. Bây giờ cổ phần anh nắm giữ cũng bằng với em. Anh có quyền thay mặt tập đoàn dọn dẹp nội bộ. Không thể nào. Con khiến bà con tức giận đến mức đó rồi. Giờ con muốn làm ta tức điên lên hay sao? Bà nội, bà và ba có lẽ chưa hiểu rõ về Thích Hứa. Anh ấy thực ra... Tại sao ta phải tìm hiểu lại vô dụng đó? Con muốn bảo vệ tên vô dụng đó, được thôi. Ta không ngăn cản con đâu. Nhưng mà con phải lập tức bàn giao lại vị trí chủ tịch đi. Sau này sẽ do Hạo Vũ thay thế cho con, trở thành chủ tịch mới của Tưởng Thị. Con không đồng ý. Con có đồng ý hay không con không quyết được. Con đừng quên, cổ phần hiện tại của Hạo Vũ ngang bằng với con. Các vị cổ đông, mọi người đều là những cốt cán của tập đoàn. Tôi tin rằng các vị chắc chắn hiểu rõ chọn ai làm chủ tịch mới có thể giúp tập đoàn phát triển tốt nhất. Cô nói cái gì? Phu nhân của tập đoàn Thịnh Thế sắp đến Tưởng Thị sao? Chuẩn bị xong hết chưa? Mọi thứ đã được sẵn sàng. Đợi phu nhân công bố trước mọi người, cậu Thích Hứa sẽ là người thừa kế mới của tập đoàn Thịnh Thế. Tăng tốc. Tôi muốn dùng tốc độ nhanh nhất đi đến Tưởng Thị. Một Tưởng Thị còn con sao đủ tư cách mời được phu nhân tới chứ? Cô không hiểu rồi. Tưởng Thị có vài kẻ dám coi thường con trai tôi. Phu nhân nói là phu nhân Tưởng gia. Bất kể là ai đều không có tư cách để coi thường con trai tôi. Hôm nay tôi phải cho người của Tưởng gia biết, chỉ có con trai tôi mới là người đứng đầu chuỗi thức ăn ở cái kinh đô này. Dạ. Ý ông là phu nhân của tập đoàn Thịnh Thế sẽ đích thân đến đây hay sao? Ừ, tôi hoàn toàn chắc chắn. Sao có thể chứ? Phu nhân của tập đoàn Thịnh Thế luôn khiêm tốn, không thích lộ diện. Đúng vậy.
Hơn nữa tôi còn nghe nói, từ rất nhiều năm trước phu nhân đã sống ẩn dật rồi. Thật ra tôi có quen biết với cô Mỹ Kỳ của sàn đấu giá thuộc tập đoàn Thịnh Thế. Vừa rồi chính là cô Mỹ Kỳ đã gọi điện thoại cho tôi, còn đặc biệt dặn dò tôi chúng ta tiếp đón phu nhân không được sơ sài. Còn nói lần này phu nhân đến Tưởng Thị là để công bố người thừa kế tương lai của tập đoàn Thịnh Thế. Ông nói sao? Cô Mỹ Kỳ nói người thừa kế tương lai của tập đoàn Thịnh Thế hiện đang ở Tưởng Thị. Người của tập đoàn Thịnh Thế luôn đối xử rất khác biệt với anh. Chẳng lẽ là anh sao? Con Ý con là chẳng lẽ hắn là... Bà nội, người của tập đoàn Thịnh Thế đã rất nhiều lần giúp đỡ chúng Không ta. thể nào. Ba mẹ của Thích Hứa đã mất từ lâu rồi. Hắn nói đúng đó. Rất nhiều năm trước làng của anh đã xảy ra động đất. Ba mẹ anh bị nhà cửa đè lên người. Chính nhân viên cứu hộ đã cứu anh ra, rồi đưa anh vào cô nhi viện. Nếu không phải là hắn thì có thể là ai chứ? Phải đó, tập đoàn chúng ta chưa nghe nói ai là trẻ mồ côi cả. Tôi nhớ là cậu Tưởng cũng là trẻ mồ côi đúng không? Mình cũng luôn cảm thấy mình không giống với người bình thường. Chẳng lẽ người phu nhân tìm là mình sao? Đúng, chắc chắn là cậu Tưởng rồi. Lúc trước cậu Tưởng được Tưởng gia nhận nuôi, tôi đã thấy cậu Tưởng khí chất rất khác người rồi. Hóa ra lại là cậu chủ thất lạc của tập đoàn Thịnh Thế. Chẳng lẽ là con sao? Bao nhiêu năm qua con luôn không tìm thấy người thân của mình. Không ngờ rằng người thân xa tận chân trời mà lại gần ngay trước mắt. Thật sự chúc mừng cậu Tưởng quay lại tập đoàn Thịnh Thế. Cậu Tưởng sau này chắc chắn phải giúp đỡ chúng tôi thật nhiều đó. Mọi người cứ yên tâm đi, tôi nhất định sẽ dốc hết sức giúp đỡ. Bà luôn coi con là ân nhân cứu mạng của mình. Không ngờ rằng con còn là quý nhân của Tưởng gia chúng ta nữa. Con phải chăm sóc thật tốt cho Tưởng Thị của chúng ta đó. Bà nội, không phải con không muốn lo cho Tưởng Thị, nhưng mà hiện tại con vẫn chưa phải là chủ tịch của Tưởng Thị. Nếu con nhúng tay vào việc của Tưởng Thị sẽ khiến cho người khác thấy con phiền phức đó. Con đứng ngay trên đó làm gì? Còn không mau giao lại vị trí chủ tịch ở đây chứ. Lão phu nhân, bà vì muốn định bợ tập đoàn Thịnh Thế mà định xóa sạch mọi thứ, mà Tiểu Yên đã làm cho tập đoàn Thưởng Thị sao? Việc này e là không tốt lắm nhỉ. Cái loại bám váy phụ nữ như anh có tư cách gì mà lên tiếng chứ? Nếu không phải tại anh thì Tưởng tổng đã sớm gả cho cậu chủ tập đoàn Thịnh Thế rồi. Cùng là từ một cô nhi viện đi ra, sao khoảng cách lớn thế này chứ? Con thấy chưa? Lựa chọn của các cổ đông đã quá rõ ràng rồi. Tôi ủng hộ cậu Tưởng. Tôi cũng ủng hộ. Cả tôi nữa. Chúng tôi đều ủng hộ. Tôi tuyên bố, từ hôm nay Hạo Vũ sẽ là chủ tịch mới của Tưởng Thị. Phu nhân đến. Phu nhân đến. Mẹ, sao mẹ lại tới đây? Mẹ đến để xem môi trường làm việc của con dâu mẹ. Không được sao? Tất nhiên hoan nghênh ạ. Nhưng mà mẹ, sức khỏe của mẹ. Sức khỏe của mẹ đã không còn đáng ngại nữa. Bà là... Bà nội à, bà ta là mẹ nuôi của Thích Hứa đó. Tôi cũng từng là mẹ nuôi của cậu mà. Bà già kia, tôi cảnh cáo bà, đừng có mà bắt quan làm họ. Việc tôi được bà nhận nuôi trước đây là do tôi bị ép buộc thôi. Bây giờ thân phận của tôi là thứ bà không với tới được đâu. Ồ, ở Kinh Đô còn có người tôi không với tới được sao? Hạo Vũ là con của phu nhân tập đoàn Thịnh Thế. Nó sắp thừa kế tập đoàn Thịnh Thế có sản nghiệp hàng chục tỷ rồi đó, có biết không hả? Vậy sao? Tại sao tôi chưa từng nghe nói phu nhân của tập đoàn Thịnh Thế lại có một đứa con vong ân bội nghĩa như thế này nhỉ? Bà chỉ là một mụ đàn bà nhà quê tầm thường thôi. Không biết cũng là điều bình thường. Có điều, bà đã lỡ đến đây rồi thì hãy tiện tay mang theo đứa con vô dụng này của bà đi cùng luôn đi. Từ nay đừng có đến Tưởng gia chúng tôi mà làm mất mặt nữa. Bà nội yên tâm đi, sau này Tưởng Thị và tập đoàn Thịnh Thế đều là của con hết. Con sẽ dặn mọi người Thích Hứa và chó không được đi vào. Không đời nào. Bà nói cái gì? Nếu không được bà ấy đồng ý, các người ngay cả cổng lớn của Sơn Trang Thịnh Thế cũng không vào được. Họ rốt cuộc là ai vậy? Nói năng hùng hồn quá. Lúc người phụ nữ đó vừa bước vào, tôi nghe có người nói là phu nhân đã đến. Bà ấy, lẽ nào bà ấy là...
Không thể nào. Bà chỉ là một người đàn bà nông thôn. Làm gì có người giàu nào ngốc đến vậy, lại bỏ cuộc sống cơm no áo ấm không tưởng, mà lại đâm đầu về cái nơi nông thôn đó để chịu cực chịu khổ chứ. Mẹ đã tốt bụng nhận nuôi chúng ta, sao anh có thể nói những lời như vậy? Bà ta tốt bụng sao? Tôi thấy bà ta là vì quá nghèo rồi, nên mới nhận nuôi tôi, để sau này phụng dưỡng bà ta. Có thể phụng dưỡng bà ấy là vinh hạnh của anh đó. Năm đó mẹ đã tốt bụng đón cả hai chúng ta về, cho chúng ta một mái ấm. Chúng ta phụng dưỡng bà ấy, đó là điều đương nhiên. Vậy mà lúc mẹ bệnh nặng, cần chúng ta nhất thì anh lại rời bỏ mẹ. Tại sao tôi lại không được đi chứ? Chẳng lẽ anh còn trông mong tôi bỏ tiền chữa bệnh cho bà ta sao? Bà ta chỉ là một kẻ hèn mọn, giống như anh vậy. Có ra đi cũng vậy thôi, dù sao cũng chẳng ai quan tâm đến các người đâu. Những lời nó nói, bà đều nghe thấy rồi chứ. Bà thực sự muốn giao tương lai của Tưởng Thị cho một kẻ súc sinh không bằng chó lợn thế này sao? Bà nội à, bà không giống với họ đâu. Chỉ cần bà giao lại Tưởng Thị cho con nhất định sẽ hết lòng hiếu thảo với bà và bác trai mà. Con là ân nhân cứu mạng ta, đương nhiên là ta tin con rồi. Bà có thể tin nó, nhưng tuyệt đối tôi sẽ không đứng nhìn sản nghiệp mà con dâu tôi dạy con gây dựng bị bà để vô hố lửa đâu. Bà là cái thá gì? Chắc không phải tự coi mình là phu nhân thịnh thế đó chứ. Không cần lãng phí thời gian giới loạn người này. Một lát nữa người của tập đoàn Thịnh Thế sẽ đến ngay thôi. Người đâu? Mau đuổi bọn họ ra ngoài cho tôi. Muốn đuổi bà ấy bà không xứng đâu. Đuổi bà ấy thì bà không xứng. Tôi biết cô. Cô là giám đốc sàn đấu giá của tập đoàn Thịnh Thế. Sao hả? Đặc biệt đứng đây để đón tôi trở về sao? Đón anh sao? Cô đến đúng lúc lắm. Ở đây có kẻ dám đắc tội với người thừa kế của tập đoàn Thịnh Thế đây này. Thật ra tôi cũng không muốn phô trương đâu, nhưng mà không còn cách nào khác. Tôi không thể đứng nhìn thể diện của tập đoàn Thịnh Thế bị tổn hại, nên là hôm nay nhất định phải bắt bọn họ trả giá. Theo lời anh nói thì anh là người thừa kế Thịnh Thế sao? Đúng vậy, tôi đã biết hết rồi. Cậu Tưởng đúng là ngầu thiệt đó. Cậu Tưởng ở đây, sau này Tưởng Thị còn lo không thể tiến lên được tầm cao mới ư? Đúng vậy. Người của tập đoàn Thịnh Thế đã đến rồi. Bây giờ các người có hối hận, muốn quỳ xuống dập đầu nhận lỗi thì cũng đã muộn. Phu nhân, Mẹ, hay là chúng ta đi thôi. người phải đi, không phải chúng ta. Giám đốc Mễ Kỳ, cô nghe thấy chưa? Bà ta dám coi thường tập đoàn Thịnh Thế. Loại thấp kém như hai kẻ này, một đứa cũng không được tha. Bà ấy quả thực có tư cách nhận xét về tập đoàn Thịnh Thế. Chào phu nhân. Cô gọi bà ta là gì? Vẫn chưa hiểu sao? Người đang đứng trước mặt các người lúc này là phu nhân của tập đoàn Thịnh Thế đó, hiểu chưa? Mẹ, thực sự là... Làm con sợ à? Mẹ không có ý giấu con đâu. Ban đầu, vào lúc các con tốt nghiệp đại học, mẹ đã định nói cho các con biết sự thật và đưa các con quay về tập đoàn Thịnh Thế. Nhưng mẹ đột nhiên lâm bệnh nặng rồi hôn mê, thấm thoát bao nhiêu năm trôi qua. Thiệt cho con vất vả nhiều rồi. Con đã gọi mẹ một tiếng mẹ, thì mẹ mãi mãi là mẹ của con. Con chăm mẹ là điều nên làm mà. Nhưng như vậy cũng tốt, đã giúp mẹ nhìn rõ được rất nhiều người và sự việc, để cho mẹ biết rằng có những người hiểu được ơn một giọt nước trả bằng cả dòng suối. Còn có những kẻ dù mình có trao đi bao nhiêu là ân tình thì cuối cùng cũng chỉ là một kẻ vô ơn, không thể cảm hóa. Không thể nào. Bà chỉ là một người đàn bà nông thôn. Có người giàu sang nào lại giống như bà, từ bỏ cuộc sống cơm no áo ấm không tưởng, mà lại chạy tới cái nơi nông thôn đó để chịu khổ chịu cực chứ? Hỗn láo. Anh mà xứng chất vấn phu nhân sao? Chính là vì phu nhân đã có tất cả mọi thứ nên mới lựa chọn ở ẩn, rời xa chốn phồn hoa. Nếu vị này chính là phu nhân tập đoàn Thịnh Thế, vậy thì cậu chủ của tập đoàn Thịnh Thế là... Đúng vậy, Thích Hứa là người thừa kế tập đoàn Thịnh Thế đấy. Đúng vậy, Thích Hứa chính là người thừa kế của tập đoàn Thịnh Thế. Cậu chủ, phu nhân đã chuyển toàn bộ tập đoàn Thịnh Thế sang tên cậu rồi. Cậu chủ, chào mừng anh quay lại tập đoàn. Vừa rồi là do chúng tôi có mắt không tròng. Anh đại nhân đại lượng xin đừng chấp nhặt. Không biết là khi nào anh định kết hôn với Tưởng tổng chúng tôi? Theo tôi thấy, hay là chọn hôm nay luôn đi. Chẳng lẽ đây là cảm giác vận may từ trên trời rơi xuống sao? Không, đây là cảm giác ở hiền gặp lành đó. Còn cậu, cái đồ vong ân bội nghĩa nhà anh không xứng ở lại Tưởng Thị. Phu nhân,
Xin hãy yên tâm, chúng tôi sẽ đuổi hắn ra ngoài ngay lập tức. Bà nội, bà cứu con với. Con từng cứu mạng bà mà. Dù con không phải là người thừa kế của tập đoàn Thịnh Thế đó, nhưng con vẫn là con nuôi của Tưởng gia mà. Dạ. Cổ phần của con tại Tưởng gia vẫn còn có hiệu lực đó. Chỉ cần ta còn sống ngày nào, không ai ở Tưởng thị được phép đuổi con đi. Dạ. Bà nội, bà mới là người đang hồ đồ. Đừng tưởng rằng con trèo cao được vào tập đoàn Thịnh Thế thì có quyền vô lễ với ta. Thích Hứa à, dù anh có là người thừa kế của tập đoàn Thịnh Thế thì đã sao chứ? Tôi vẫn có thể ở lại tập đoàn Tưởng thị một cách thuận buồm xuôi gió. Tôi vẫn sẽ có thể tiếp tục bám lấy Tưởng Nam Yên. Đồ súc sinh, cậu nghĩ những việc mình đã làm có thể che giấu cả đời sao? Ba, con xin lỗi. Con... Không sao, không trách con. Nếu không phải tại đứa con bất hiếu của con thì con có đến mức hôn mê hay không? Mẹ, về chuyện này không liên quan gì đến Tiểu Yên cả. Nói vậy là sao chứ? Cậu còn lời nào để nói không? Bác trai à, bác tỉnh rồi. Con đang làm gì vậy? Mẹ, là chúng ta hồ đồ. Ý con là sao? Bởi vì con đồng ý để Tiểu Yên và Thích Hứa bên nhau, nên hắn muốn kết liễu con. Chuyện này không thể nào. Chuyện này không thể nào. Mẹ à, mẹ đừng có nói đỡ cho tên súc sinh này nữa. Mẹ có biết không, năm đó hắn cứu mẹ là do hắn cố tình tìm người hãm hại mẹ đó. Hắn đúng là một con sói đội lốt người. Chuyện này làm sao có thể? Sao có thể như thế chứ? Mẹ, hắn thiết kế từng bước một. Hắn chính là muốn lừa gạt lòng tin của chúng ta, để Tiểu Yên gả cho hắn, rồi chiếm đoạt tài sản nhà chúng ta. Tất cả những chuyện này là thật sao? Hóa ra cậu luôn lừa dối tôi. Tôi đã nói từ sớm, người này nuôi cũng không biết ơn đâu. Ba và bà nội đã đối xử với anh tốt thế, anh đỡ lòng nào đối xử với họ như vậy? Tôi nhất thời hồ đồ. Nhất thời hồ đồ? Nhất thời mà làm ra chuyện phạm pháp? Chuyện này tôi không dễ dàng bỏ qua. Tôi đã báo cảnh sát rồi. Anh hãy đợi nhận lấy sự trừng phạt xứng đáng cho anh đi. Tiểu Yên, đừng mà. Anh sai rồi, anh thực sự biết sai rồi Tiểu Yên. Bà nội, bà ơi, bà tha thứ cho con lần này thôi. Sau này con sẽ không dám nữa. Bà nội. Bác trai à, bác trai, bác đại nhân đại lượng, xin đừng chấp nhặt với con nữa. Bác trai. Thích Hứa à, hai chúng ta từ nhỏ đã cùng lớn lên ở cô nhi viện. Chúng ta có mối quan hệ rất tốt mà. Anh nhất định sẽ không muốn nhìn thấy tôi phải ngồi tù, có đúng không? Tôi xin anh đó, tôi xin anh đó giúp tôi nói vài lời đi. Tôi thật sự không thể ngồi tù được, nếu không tôi sẽ tiêu tùng mất. Thích Hứa à, trước đây hai chúng ta có quan hệ tốt nhất. Mẹ cũng rất thương anh. Người Tưởng gia càng đối xử với anh như người thân. Còn anh thì sao? Anh đối xử với chúng tôi như thế nào? Anh lợi dụng lòng tốt của người khác làm công cụ để leo cao, giẫm đạp lên sự tử tế của mọi người, biến nó thành đá lót đường cho mình. Loại người như anh hoàn toàn không xứng để được tin tưởng nữa. Không phải như vậy đâu. Anh giúp tôi với. Tôi sửa. Tôi sẽ sửa mà. Đưa hắn đi đi. Đến nơi hắn nên đến. Rõ. Đi. Đừng mà. Đứng dậy. Đừng mà. Tiểu Yên, bà nội đã lú lẫn rồi. Là bà nội đã sai rồi. Bà nội, dù con chỉ là một người phụ nữ, nhưng con cũng có năng lực để gánh vác trọng trách gia tộc. Con có lòng tin có thể khiến tập đoàn Tưởng thị ta trở nên tốt hơn. Bà nội đã thực sự sai rồi. Con tha thứ cho bà, có được không? Xét theo thứ bậc, con vẫn sẽ gọi bà một tiếng bà nội. Thế nhưng con không có tư cách thay mẹ con tha thứ cho bà. Thì ra bà là phu nhân của tập đoàn Thịnh Thế. Thì ra Thích Hứa, Tưởng gia chúng ta đã suýt bỏ lỡ người con rể tốt như Thích Hứa rồi.
Bây giờ đã biết, cũng chưa phải muộn. Phải. Bác trai, con nhất định sẽ chăm sóc tốt cho Tiểu Yên suốt đời. Được, tốt lắm. Sao đang yên đang lành lại đột ngột ra tay vậy? Muốn chăm sóc em cả đời thì phải bù bằng đám cưới cho em trước đã chứ. Bù, nhất định bù mà. Bao nhiêu người đang nhìn kìa. Mẹ, mời mẹ uống trà. Được. Chúc hai con tương kính như tân, bạc đầu đồng tâm. Cảm ơn mẹ. Chúc ba mẹ mãi mãi đồng lòng bên nhau, trăm năm hạnh phúc. Ngoan lắm.